Đây là một trong những thất bại nhục nhã và triệt để nhất trong lịch sử Hải quân Hoa Kỳ. Một hạm đội vừa được Tư lệnh Hạm đội Liên hợp Nhật Bản Yamamoto Isoroku thành lập đã đánh bại hạm đội Mỹ đông hơn, mạnh hơn và có trang bị radar bằng một cuộc tập kích bất ngờ. Chỉ trong 42 phút ngắn ngủi, trận đánh này đã ảnh hưởng trực tiếp đến chiến dịch Guadalcanal cũng như các quyết định triển khai chiến thuật của cả hai bên Nhật-Mỹ trong 2 tháng tiếp theo. Hôm nay, hãy cùng chúng tôi bước vào trận hải chiến này từ góc nhìn thứ nhất của cả hai phía Nhật và Mỹ. Đây cũng là trận đầu tiên trong số 6 trận hải chiến quy mô lớn trong thời gian diễn ra chiến dịch Guadalcanal, trận chiến đảo Savo. Nếu các bạn thích video này, đừng quên nhấn like, tăng quả và theo dõi nhé. Cảm ơn mọi người. Góc nhìn từ phía Nhật Bản, bức điện khẩn. Trước tiên, chúng ta sẽ bắt đầu từ một bức điện khẩn của quân đội Nhật. Hỏa lực địch đã áp sát, quyết tử giữ trạm điện tín, binh lực địch hùng hậu, sẽ chiến đấu đến người cuối cùng, cầu chúc võ vận trường cửu. Đây là bức điện cuối cùng mà quân Nhật đồn trú tại đảo Tulawi, phía bắc Guadalcanal, gửi về căn cứ điện Nam Thái Bình Dương của Nhật tại Rabaul. Trong số 1.500 lính Nhật trên các đảo, ngoại trừ 23 người bị bắt làm tù binh, tất cả đều bị lực lượng đổ bộ Mỹ tiêu diệt trong ngày hôm đó. Trong khi đó, tại đảo Guadalcanal ở phía nam, gần như không có trận đánh nào đáng kể. Các lao động đang xây dựng sân bay và lực lượng phòng thủ hải quân hạn chế đã nhanh chóng rút vào rừng rậm gần đó. Tin tức từ Guadalcanal và Tulagi trong chốc lát đã làm đảo lộn kế hoạch triển khai của căn cứ Rabaul, nơi chịu trách nhiệm phòng thủ khu vực này của quân Nhật. Lúc này, đồn trú tại Rabaul là hạm đội 8 của Hải quân Nhật Bản. Tư lệnh là Mikawa Gunichi, người sắp trở nên nổi tiếng. Tâm trạng của ông lúc này vô cùng phức tạp, trời mới biết ông đã trải qua những gì trong hơn nửa năm qua. Ngày 7 tháng 12 năm 1941, sự kiện Trân Châu Cảng, với tư cách là chỉ huy đội tàu chiến tốc độ cao hộ tống, gồm các thiết diệp hạm Kirishima và Hie, ông đã đề nghị Phó Đô đốc Nagumo Chuichi, Nam Vân Trung Nhất, phát động đợt tấn công thứ 3 vào Trân Châu Cảng nhưng không được chấp thuận. Tháng 6 năm 1942, trận Midway, ông vẫn chỉ huy 2 thiết diệp hạm tốc độ cao Kirishima và Hie tham gia trận Midway. Kết quả lại nghe tin tư lệnh Nagumo làm mất toàn bộ 4 tàu sân khấu tinh nhuệ, đại bại trở về. Tháng 7 năm 1942, ông bị điều đến nơi mà quân Nhật gọi là chiến khu ngoại Giang Dương, Outer South Seas này. Thực trạng hạm đội 8 và gánh nặng của Mikawa. Mikawa thống lĩnh một hạm đội vừa mới được thành lập. Trong nội bộ Hải quân Nhật, ai cũng hiểu rõ chiến sự ở vùng này là một củ khoai nóng, một nhiệm vụ vô cùng nan giải. Theo phán đoán trước đó của giới lãnh đạo Nhật Bản, hướng phản công trong tương lai của quân đồng minh sẽ bắt đầu từ Úc. Do đó, khu vực được gọi là Ngoại Nam Dương này sẽ là nơi hứng chịu mũi nhọn đầu tiên, tương đương với tuyến phòng thủ số 1. Hơn nữa, cuộc chiến này không chỉ là chuyện của tương lai, mà là đang diễn ra ngay lúc này. Sau thất bại tại Midway, lục quân Nhật vẫn nư tham vọng tấn công xuống phía nam bằng đường bộ từ đảo New Guinea để chiếm cảng Moresby. Nhiệm vụ bất khả thi và lực lượng mỏng manh. Vì vậy, ngay khi nhậm chức, Mikawa đã phải gánh vác 2 nhiệm vụ lớn. Đề phòng quân đồng minh phản công ở hướng này trong tương lai. Phối hợp với chiến dịch của lục quân Nhật nằm tiến xuống phía nam, chiếm New Guinea và cảng Moresby. Cả 2 nhiệm vụ đều không hề đơn giản. Vậy, với trọng trách lớn như thế, anh ta được cấp cho bao nhiêu binh lực? 5 tuần dương hạm hạng nặng, 3 tuần dương hạm hạng nhẹ, 8 khu trục hạm, 5 tàu ngầm, khoảng 70 máy bay. Lực lượng ít ỏi này phải chịu trách nhiệm phòng thủ cả trên biển lẫn trên không cho một khu vực bao gồm đảo New Guinea, quần đảo Bismarck và quần đảo Solomon. Khu vực này rộng lớn đến mức nào? Từ cực Tây của New Guinea đến cực Đông của quần đảo Solomon, dài khoảng 3.900 km. Để so sánh, khoảng cách từ Hokkaido, cực Bắc đến cực Nam của Kyushu, tại chính quốc Nhật Bản, cũng chỉ khoảng 2.000 km. Ngoài ra, hãy nhìn vào chất lượng của từng con tàu. Nếu rà soát lại thời gian phục vụ của tất cả các tàu tuần dương Nhật Bản trong Thế chiến thứ 2, ta sẽ thấy rất rõ. Các tàu thuộc quyền chỉ huy của Mikawa đều là những tàu có tuổi thọ khá cao. Có thể nói, đây giống như một câu lạc bộ cựu binh Nam Thái Bình Dương do soái hạm Chokai dẫn đầu. Trong số đó, trường hợp bi đạt nhất là chiếc Yubari. Mang tiếng là một tuần dương hạm hạng nhẹ, nhưng tay chân rả cỗi. Việc cố chạy cho đạt tốc độ 30 hải lý một giờ, knot,
đối với nó cũng là vô cùng khó khăn. Nhưng không còn cách nào khác, sau trận hải chiến Midway, Mikawa hiểu rõ tình cảnh của hạm đội liên hợp lúc này. Chiến tuyến kéo dài quá xa, đào đâu ra đủ binh lực. Vì vậy, ông buộc phải chấp nhận gánh vác trọng trách này. Kết quả là, ngay khi vừa nhậm chức, ông đã nhận được tin dữ. Đảo Guadalcanal và đảo Tulagi bị máy bay ném bom của Mỹ tấn công rải rác. Là tư lệnh mới nhậm chức, phản ứng tự nhiên của Mikawa là liên hệ với Inoue Shigeyoshi, người chịu trách nhiệm phòng thủ khu vực này trước đó, để hỏi tình hình. Liệu các cuộc tấn công hiện tại của quân Mỹ vào quần đảo Solomon có phải là khúc dạo đầu của cuộc phản công tổng lực của họ hay không? Câu trả lời của Inoue là tuyệt đối không thể. Không chỉ riêng ông ta mà cả giới chóp bu của quân đội Nhật lúc bấy giờ đều tin chắc rằng cuộc phản công của Mỹ phải đến năm 1943 và ít nhất là nửa cuối năm đó mới bắt đầu. Vì thế, lúc này, tháng 8 năm 1942, việc Mỹ tấn công quần đảo Solomon là chuyện không tưởng. Vậy tại sao quân Mỹ lại đang ném bom? Hai tham mưu trưởng hạng nặng của hạm đội 8 là Onishi Shinzo và Kami Shigetoku, sau khi bàn bạc đã đưa ra kết luận. Có lẽ do chúng ta xây sân bay trên đảo Guadalcanal quá nhanh, đợt ném bom này của Mỹ chỉ là hành động quấy rối nhằm trì hoãn tiến độ thi công sân bay mà thôi, không cần quá lo lắng. Ở đây, tôi xin giới thiệu sơ lược về hai nhân vật Onishi và Kami để các bạn thấy rõ tư duy chiến thuật của họ. Onishi Shinzo, từ năm 1940 đến năm 1941, ông từng giữ chức hạm trưởng thiết giáp hạm Nagato. Mọi người hãy nghĩ xem, tàu Nagato có địa vị biểu tượng như thế nào trong Hải quân Nhật trước khi Yamato xuất hiện. Người có thể đảm nhận chức hạm trưởng của nó chắc chắn không phải hạng xoàng. Ông từng được phái sang Đức, thông thạo cả tiếng Đức và tiếng Anh. Có giai thoại rằng, sau chiến tranh, nhờ vốn ngoại ngữ điều luyện này mà ông đã chuyển nghề làm hướng dẫn viên du lịch. Kami Shigetoku, người này cũng từng có thời gian tu nghiệp tại Đức. Chính ông là tác giả của kế hoạch tấn công đặc biệt, cảm tử cuối cùng của thiết giáp hạm Yamato, chiến dịch Tengo vào cuối cuộc chiến. Cộng thêm tư lệnh Mikawa Gunichi, cả ba người này đều thuộc phái hạm đội tàu chiến Big Gun, thuần túy. Nhìn vào lý lịch trích ngang, họ chẳng có nửa xu liên hệ nào với tàu sân bay hay lực lượng không quân cả. Mục tiêu thực sự, cảng Moresby. Do đó, sau khi Mikawa nhậm chức, tuy trong lòng vẫn nghi ngại về khả năng phòng thủ ở hướng quần đảo Solomon, nhưng sự chú ý của ông vẫn dồn vào nhiệm vụ quan trọng nhất trước mắt của quân Nhật, cảng Moresby trên đảo New Guinea. Theo kế hoạch ban đầu, Mikawa vào ngày 7 tháng 8, lực lượng không quân hải quân tại cứ điểm Zabao sẽ tiến hành ném bom quy mô lớn vào mục tiêu của quân đồng minh tại New Guinea. Bom đạn đã nạp sẵn lên máy bay, chỉ chờ một lệnh xuất kích. Kết quả là bức điện báo khẩn đã nhắc ở đầu video ập tới. Phiên bản đầy đủ của các bức điện được gửi rải rác bắt đầu từ lúc 6 giờ 30 phút giờ địa phương. Phân tích bức điện này từ góc nhìn của Mikawa tại thời điểm đó. Bây giờ chúng ta hãy phân tích kỹ bức điện này từ góc nhìn của Mikawa tại thời điểm đó. Thông tin quan trọng nhất trong bức điện này dĩ nhiên là tin tức về tàu sân bay. Tuy nhiên, bức điện này lại không có thông tin về vị trí của tàu sân bay Mỹ. Ngày hôm đó, không có máy bay trinh sát hay đại thủy phi cơ như loại Kawanishi H-8 ghi nhận việc phát hiện tàu sân bay Mỹ. Nếu có, chắc chắn tọa độ đã được đính kèm. Đúng không nào? Nếu đã không trực tiếp trinh sát thấy, mọi người có thắc mắc, dựa vào đâu mà quân đồn trú trên đảo Tulagi lại dám khẳng định chắc nịch rằng có tàu sân bay Mỹ ở gần đó? Cơ sở xác định tàu sân bay địch. Phán đoán này chủ yếu dựa trên sự xuất hiện của các máy bay tiêm kích hạm và máy bay ném bom bổ nhào SBD Dondeles của Mỹ lúc bấy giờ. Tầm hoạt động tấn công của các loại máy bay này không quá xa. Nếu chúng cất cánh từ bất kỳ hòn đảo nào mà quân đồng minh đang kiểm soát vào thời điểm đó, chúng không thể bay tới đảo Guadalcanal được. Do đó, nếu nhìn thấy những loại máy bay này trên đảo, có thể khẳng định chắc chắn rằng tuyệt đối phải có tàu sân bay địch ở gần đó. Sự mù mờ của thông tin tình báo. Tuy nhiên, vị trí cụ thể thì hoàn toàn mù tịt. Sau đó, quân Nhật cũng không thể xác nhận chính xác số lượng tàu sân bay vì không trinh sát trực tiếp được. Trong báo cáo có nhắc đến một chiếc, tôi đoán là họ dựa trên cường độ không kích hoặc đếm số lượng máy bay xuất hiện mà ước lượng ra. Nhưng con số này rõ ràng là không chính xác. Tóm lại, thông tin quan trọng nhất là số lượng tàu sân bay thì sai lệch, vị trí thì không có. Mikawa phải dựa vào những thông tin chắp vá này để phán đoán ý đồ hành động tiếp theo của quân Mỹ và đưa ra quyết định chính xác. Mọi người hãy thử tưởng tượng tâm lý của Mikawa lúc đó xem căng thẳng đến mức nào. Trách nhiệm bị đùn đẩy từ bộ chỉ huy đến tiền phương. Vấn đề này không chỉ thử thách Mikawa mà còn thử thách cả cấp trên của ông, hạm đội liên hợp của Yamamoto Isoroku và cấp trên nữa.
là Bộ Tổng Tham mưu Hải quân, Quân lệnh Bộ. Kết quả là Bộ Tổng Tham mưu Hải quân nói để hạm đội liên hợp tự phán đoán. Yamamoto nói để hạm đội 8, Mikawa, tự phán đoán. Nếu các bạn đọc các sách sử chiến tranh, đoạn này thường được mô tả rằng Bộ Tổng Tham mưu không muốn chịu trách nhiệm nên đã quả bóng sang cho Yamamoto. Yamamoto lại vì tin tưởng Mikawa nên giao quyền xuống. Tuy nhiên, cá nhân tôi cho rằng nếu gạt bỏ các yếu tố chủ quan, lý do chính có lẽ là do thông tin chiến trường lúc đó quá ít, buộc phải để chỉ huy tiền phương tự quyết đoán theo thời gian thực. Hơn nữa, lúc này, hạm đội liên hợp đang điều binh khiển tướng chuẩn bị cho một chiến dịch khác ít người biết đến. Chiến dịch B, tấn công Ấn Độ Dương, bắn Đại Bắc cũng không tới khu vực Guadalcanal. Chúng ta sẽ bàn về vấn đề chiến lược vĩ mô này ở video sau. Video này tập trung vào Guadalcanal thôi. Vì thế, hạm đội liên hợp cũng không tham gia quá nhiều vào việc ra quyết định. Thế tiến thoái lưỡng nan của Mikawa. Vì vậy, Mikawa hoàn toàn phải tự mình định đoạt, đơn phương độc mã. Ông đứng trước hai lựa chọn. Phương án A, lập tức trinh sát để thu thập thêm tình báo chiến trường, chờ có kết quả trinh sát, rồi mới quyết định đối sách tiếp theo. Phương án B, vừa cho trinh sát, vừa tấn công ngay lập tức. Trong tay ông đang có một đợt máy bay, đã nạp đạn sẵn, chuẩn bị đi ném bom New Guinea. Ông có thể phái ngay đợt này đi tấn công vào vị trí nghi ngờ có tàu sân bay Mỹ. Tranh bạc của Mikawa, rủi ro và lựa chọn. Chúng ta đừng vội chọn ngay phương án B nhé, phải nói rõ rủi ro đã. Lúc này, do không biết vị trí cụ thể và số lượng tàu sân bay Mỹ, việc vô hụt chỉ là chuyện nhỏ. Chuyện lớn là nếu tàu sân bay địch có số lượng nhiều, máy bay tiêm kích phòng thủ dày đặn, thì đợt tấn công này, đợt xuất kích, rất có thể sẽ chịu tổn thất cực lớn. Hãy nhớ rằng, lực lượng không quân tại Rabaul lúc bấy giờ vốn chẳng dư giả gì. Không biết nếu là các bạn sẽ chọn phương án nào? Quyết định, vừa đánh vừa trinh sát. Cuối cùng, Mikawa chọn phương án B, vừa trinh sát vừa tấn công. Lúc này, hạm đội 8 vẫn nghiêng về nhận định rằng cuộc tổng phản công của Mỹ phải sau năm 1943 mới diễn ra. Những gì đang diễn ra trước mắt chỉ là một cuộc trinh sát vũ trang, giống như đợt Mỹ tấn công quần đảo Marshall trước đó, đánh xong rồi chạy. Nói theo lời của tham mưu trưởng Kami Shigetoku, đánh nhanh lên, đến muộn là nó chạy mất đấy. Đội hình tấn công chắp vá. 27 máy bay G4M, Taiwan Betty. Do không kịp thay ngư lôi, vũ khí chống hạm hiệu quả nhất, chúng buộc phải mang bom ném mục tiêu mặt đất đã lắp sẵn cho nhiệm vụ New Guinea và cất cánh ngay lập tức. 18 máy bay tiêm kích A6M0 đi theo làm nhiệm vụ hộ tống. 9 máy bay D3A Type 99 Van cũng tham gia vào đội hình tấn công. Nhiệm vụ cảm tử, bỏ máy bay, giữ người. Vấn đề nảy sinh với 9 chiếc máy bay ném bom bổ nhào D3A Type 99 Van. Tầm bay của chúng sau khi lắp bom không đủ để bay đến Guadalcanal ném bom rồi quay trở lại Rabaul. Vậy phải làm sao? Các phi công nói, không sao cả, chúng tôi không cần mang máy bay về. Giải pháp được đưa ra là các máy bay cứ ném bom bình thường. Trên đường về, khi bay đến khu vực phía đông nam của Rabaul, gần căn cứ thủy phi cơ tại đảo Bougainville, họ sẽ hạ cánh khẩn cấp xuống biển Ditch. Sau đó tàu khu trục và tàu mẹ thủy phi cơ sẽ đến vớt người. Cách đánh này tôi cảm giác chỉ có người Nhật mới nghĩ ra được. Nó thuộc giai đoạn hình thành tư tưởng thần phong, kamikaze, tức là chấp nhận mất máy bay nhưng phải giữ lấy mạng phi công. Suy luận tìm địch, tàu sân bay ở đâu? Tất cả các máy bay đều xác định rõ mục tiêu. Ưu tiên 1, tàu sân bay Mỹ. Ưu tiên 2, hạm đội tàu đổ bệ Mỹ tại bãi đổ bệ. Vị trí của hạm đội đổ bệ thì đã rõ, đảo ở đâu thì tàu ở đó. Nhưng tàu sân bay ở đâu? Nó đang ở bãi đổ bệ hay ở vùng biển lân cận nào đó? Phán đoán của quân Nhật là xác suất lớn nằm ở phía bắc hoặc đông bắc của đảo Guadalcanal. Đây không phải là đón mò hay đánh cược, mà là kết quả của sự suy luận logic. Tiếp theo, tôi sẽ cùng các bạn suy luận lại quá trình này để cảm nhận cái khó của việc tác chiến khi không có tình báo chính xác nhưng biết chắc địch có tàu sân bay. Phần nội dung này cực kỳ chuyên sâu, hardcore, các bạn nhớ like nhé. Manh mối chính nằm ở đặc điểm vận hành của binh chủng tàu sân bay. Phương pháp loại suy, vẽ vòng tròn tìm địch. Chúng ta hãy lấy trung điểm giữa đảo Tulagi và đảo Guadalcanal làm tâm. Bán kính tác chiến của tàu sân bay Mỹ lúc bấy giờ khoảng 175 dặm, tức khoảng 280 km. Do đó,
Tàu sân bay Mỹ chắc chắn phải nằm trong phạm vi vòng tròn bán kính 280 km này. Tiếp theo, chúng ta chia vòng tròn này thành 4 khu vực A, B, C và D. Khu vực A và B hướng Tây và Bắc. Hai khu vực này nằm ở hướng về phía các căn cứ của Nhật là Rabaul và Chuker. Nếu đặt tàu sân bay ở đây, đồng nghĩa với việc tự rút ngắn khoảng cách đến căn cứ địch, đi sâu vào vùng biển do Nhật kiểm soát. Điều này quá nguy hiểm nên có thể loại trừ, bất khả thi. Khu vực C, hướng Nam. Do Nhật Bản phán đoán hướng phản công tương lai của Mỹ sẽ xuất phát từ Úc, nên trước đó họ đã tăng cường trinh sát tuyến đường biển Mỹ-Úc. Tại vùng biển phía nam Guadalcanal và Tulagi, quân Nhật thường xuyên bố trí máy bay trinh sát và đại thủy phi cơ tuần tra hàng ngày. Tàu sân bay Mỹ nếu đi từ phía nam lên sẽ mất nhiều ngày, nhưng trong suốt thời gian qua không hề bị phát hiện. Tất nhiên, không loại trừ khả năng thời tiết xấu che khuất tầm nhìn. Nhưng nhìn chung, khả năng tàu sân bay Mỹ ở khu vực C là có, nhưng không cao. Khu vực D, hướng Đông, Đông Bắc. Sau khi loại suy, chúng ta chỉ còn lại khu vực này. Hơn nữa, nếu hạm đội Mỹ xuất phát từ Trân Châu Cảng, Hawaii, thì hướng tiếp cận cũng chính là hướng này. Do đó, xác suất tàu sân bay Mỹ nằm ở khu vực D là cao nhất. Thu hẹp phạm vi. Sự khác biệt của tác chiến đổ bộ. Đã xong chưa? Chưa đâu, chúng ta vẫn có thể thu hẹp phạm vi hơn nữa. Cách sử dụng không quân hạm đội trong tác chiến đổ bộ khác hoàn toàn với hại chiến hạm đội thuần túy. Tầm hoạt động tối đa của máy bay là một con số lý thuyết. Nếu máy bay bay đến kịch tầm, giới hạn xa nhất, nó sẽ không thể lưu lại lâu trên mục tiêu, nếu không sẽ không đủ nhiên liệu để quay về. Do đó, chỉ trong các trận hải chiến đã xác định rõ địch, người ta mới phóng máy bay ở cự ly giới hạn, bay đến, ném bom rồi về ngay. Nhưng điều này không áp dụng cho tác chiến đổ bộ. Trong cuộc đổ bộ, quân bộ binh cần chi viện hỏa lực đường không liên tục và phải đảm bảo quyền kiểm soát bầu trời, chế không quyền. Vì thế, máy bay phải liên tục bay tuần tra trên đầu khu vực đổ bộ, Combat Airport Route. Logic chiến thuật. Tại sao tàu sân bay phải ở gần bờ? Để máy bay có thể đạt được thời gian tuần tra trên không lâu hơn, tàu sân bay Mỹ buộc phải di chuyển đến gần mục tiêu đổ bộ hơn. Do đó, trong khu vực hình bán nguyệt này, càng gần tâm vòng tròn thì xác suất phát hiện tàu sân bay Mỹ càng lớn. Cuối cùng, các tàu chuyến cơ lớn thường sẽ không chen chúc trong các vùng biển chật hẹp giữa các đảo. Những nơi đảo chằng chịt như vậy không có không gian để cơ động, rất dễ trở thành mục tiêu ngon ăn cho tàu vằm và máy bay tấn công. Vì vậy, xác suất tàu sân bay Mỹ neo đậu giữa các đảo là không cao. Các bạn hãy nhìn xem tàu sân bay Mỹ còn có thể ở đâu nữa. Đó chính là quá trình suy luận của Hải quân Nhật để đi đến kết luận rằng tàu sân bay Mỹ lúc này đang ở phía bắc hoặc đông bắc của đảo Guadalcanal. Góc nhìn của Mỹ, nỗi lo của Fletcher. Đây cũng chính là lý do khiến Phó Đô đốc Mỹ Frank Jack Fletcher, chỉ huy lực lượng đặc nhiệm 61 nói rằng tàu sân bay là binh chủng cơ động, không thể ở ly một chỗ quá lâu. Nhìn bên ngoài, việc tìm kiếm một bong tàu dài 200 m trong phạm vi 600 km vuông, ngang dọc, có vẻ như mò kim đáy bể. Nhưng thực tế, chỉ cần bạn hiểu rõ đặc điểm tác chiến của binh chủng tàu sân bay, một khi bạn đã tung đòn tấn công để lộ vị trí máy bay thì chẳng khác nào đang đánh bài ngửa. Việc bị phát hiện chỉ là vấn đề thời gian mà thôi. Nhật Bản xuất kích, đợt tấn công đầu tiên. Tiếp theo, các đợt tấn công bắt đầu cất cánh. Đầu tiên là các máy bay trinh sát, search hoặc reconnaissance planes. Hình ảnh hiển thị là lộ trình trinh sát của họ trong ngày hôm đó. Ngay sau đó là đợt tấn công đầu tiên, gồm các máy bay G4M, Betty, nhất thức lục công, máy bay tấn công mặt đất của Hải quân, và tiêm kích A6M, Zero, linh chiến. Kết quả không kích đợt 1, thất bại và thành công. Đến khoảng 1 giờ chiều, tất cả các hướng trinh sát, bao gồm cả lực lượng tấn công, đều báo cáo không phát hiện tàu sân bay địch. Do đó, các máy bay G4M quyết định chuyển sang tấn công mục tiêu ưu tiên số 2, các tàu vận tải tại bãi đổ bộ. Khi tiến vào khu vực đổ bộ, các phi công Nhật đã ghi nhận quy mô hùng hậu của hạm đội Mỹ. Trên trời có tổng cộng khoảng 60 máy bay tiêm kích và ném bom bổ nhào. Trên mặt biển có rất nhiều tàu thuyền neo đậu, bao gồm 3 tàu tuần dương,
10 mấy tàu khu trục và khoảng 40 tàu vận tải. Sau đó, hình như còn có thêm một tàu thiết giáp hạm nữa. Cuộc tấn công diễn ra không mấy suôn sẻ. Thời tiết hôm đó rất tệ, mây mù dày đặc. Cộng thêm việc các máy bay G4M hôm đó mang bom tấn công mặt đất thay vì ngư lồi, nên độ chính xác khi ném bom tàu chiến đang di chuyển là rất thấp. Kết quả là không có quả bom nào trúng mục tiêu. 5 máy bay G4M bị bắn hạ. Chiến công của Zero. Tuy nhiên, đợt tiêm kích Zero hộ tống hôm đó thực sự đã chiến đấu rất xuất sắc. Họ đã bắn hạ tổng cộng 11 máy bay tiêm kích và một máy bay ném bom bổ nhào của Mỹ, trong khi chỉ chịu tổn thất 2 máy bay của mình. 1 giờ sau, 9 chiếc máy bay ném bom bổ nhào D-3A, Thai 99, Van bay tới. Chúng nhắm vào 2 tàu khu trục đang ở trong vịnh. Kết quả cuối cùng chỉ đánh bị thương được 1 tàu khu trục. Về tổn thất của phi đội này, các tài liệu ghi chép có sự khác biệt nhỏ. Chúng ta hãy nhìn vào kết quả cuối cùng. Thực tế, chỉ có đúng 3 chiếc máy bay đã được cứu hộ thành công trong số 9 chiếc cảm tử. Nhưng con số thiệt hại tôi vừa nói ở trên là sự thật lịch sử. Bây giờ, hãy xem đợt tấn công này của quân Nhật đã báo cáo những gì về cho tư lệnh Mikawa Gunichi. Lực lượng G4M, Lục Công và Zero báo cáo đã bắn hạ tổng cộng 48 tiêm kích, 5 máy bay ném bom bổ nhào và 1 máy bay hạng trung của Mỹ. Lời bình, trời đất ơi, thật là ghê gớm. Con số này cứ như thể họ đã bắn dụng toàn bộ máy bay của cả một tàu sân bay địch vậy. Lực lượng D-3A, hạm bộc, báo cáo đã đánh trọng thương một tàu khu trục, đồng thời xác nhận một tàu khu trục khác bốc cháy dữ dội và chìm ngay sau đó. Tổng kết, báo cáo ảo vs thiệt hại thật. Chúng ta hãy tổng hợp lại một bảng so sánh để thấy sự chênh lệch khủng khiếp giữa báo cáo của quân Nhật và thực tế chiến trường lúc đó. Trong thực tế, Mỹ thiệt hại rất ít so với con số 48 máy bay mà Nhật báo cáo. Điều này khiến Mikawa đánh giá sai lầm rằng không quân Mỹ đã bị suy yếu đáng kể. Kế hoạch Nagorikomi, cuộc ẩu đả đẫm máu. Trong lúc các đợt không kích diễn ra, Mikawa không hề ngồi yên. Ông tích cực chuẩn bị lực lượng tàu mặt nước và chờ kết quả không kích để ra quyết định. Lúc này, Tham mưu trưởng Kami Shigetoku đã đề xuất một kế hoạch tác chiến có tên là Nagorikomi. Tại sao tôi lại đọc tiếng Nhật? Vì từ này rất khó dịch sát nghĩa sang Hán Việt hay tiếng Việt. Nghĩa đen ngày xưa của nó đại khái là một đám đông kéo đến tận cửa nhà người khác để gây sự, đánh lột hoặc đột kích bất ngờ, thường dùng trong bối cảnh xã hội roi Yakuza hoặc kịch Kabuki. Trong quân sự, chúng ta có thể hiểu nôm na là cuộc tập kích tổng lực chớp nhoáng của tàu bật nước lao thẳng vào hang ổ địch. Cơ sở của kế hoạch Bóng đêm là bạn. Cơ sở của kế hoạch này dựa trên một yếu tố kỹ thuật quan trọng của Thế chiến thứ hai. Tàu sân bay thời đó chưa có khả năng tác chiến ban đêm. Kami Shigetoku lập luận, dựa trên vị trí dự đoán của tàu sân bay Mỹ, ta có thể vẽ ra một vòng tròn nguy hiểm, tức là tầm hoạt động của máy bay địch. Vào thời điểm trước hoặc sau khi mặt trời lặn, ngay cả khi tàu ta đi vào trong vòng tròn này, hạm đội vẫn tuyệt đối an toàn vì máy bay Mỹ không thể cất cánh ném bom ban đêm. Chiến thuật đánh nhanh rút gọn. Kế hoạch cụ thể như sau. Hạm đội sẽ hành quân tiếp cận, lợi dụng bóng đêm để xâm nhập bãi đổ bộ. Sử dụng sở trường tác chiến đêm Night Battle và ngư loai loại Thai 93 Long Lan, trứ danh của Hải quân Nhật Bản, để tiêu diệt hạm đội hộ tống và tàu vận tải địch. Sau khi tấn công xong, toàn hạm đội sẽ quay đầu chạy hết tốc lực về phía Bắc. Mục tiêu, thoát khỏi phạm vi tấn công của tàu sân bay Mỹ trước khi trời sáng, như vậy là đại thắng. Canh bạch sinh tử. Phương án này thoạt nghe có vẻ rất ngầu đúng không? Có vẻ vừa an toàn, lại vừa phát huy được tính cơ động cao và khả năng đánh đêm sở trường của các đơn vị tàu mặt nước Nhật Bản. Nhưng thực tế, đây là một canh bạc rất lớn. Bạn đang đánh cược rằng quân Mỹ sẽ không phát hiện ra bạn sớm. Nói thì dễ, muốn lọt vào tầm đánh ban đêm, nhưng từ Rabaul đến Guadalcanal khoảng cách rất xa, khoảng 1.000 km. Trước khi đến được vùng an toàn của bóng đêm, toàn hạm đội của bạn vẫn phải di chuyển giữa Thanh Thiên Bạch Nhật trên một quãng đường dài 800 đến 900 km. Tổng hành trình mất khoảng 24 tiếng, nghĩa là phải trải qua cả ban ngày và ban đêm. Tôi sẽ đánh dấu sơ qua trên bản đồ. Nếu áp dụng phương án này, hãy nhìn vào hành trình của hạm đội trong ban ngày ngày 8 tháng 8. Các bạn chú ý xem, có phải một đoạn đường rất dài nằm trong khung giờ ban ngày không?
Nếu quân Mỹ phát hiện ra hạm đội Nhật ngay tại đoạn đường này thì sao? Nếu quân Mỹ phát hiện ra các bạn sớm, thì họ ít nhất sẽ có vài phương án đối phó như sau. Thứ nhất, họ sẽ ra lệnh cho hạm đội cảnh giới tại bãi đổ bộ tiến ra ngăn chặn. Căn cứ vào tình báo về địch mà quân Nhật thu thập được, hạm đội cảnh giới này có số lượng tàu đông hơn và thực lực mạnh hơn hạm đội của ta. Vậy làm thế nào để phá vỡ thế cục này? Vấn đề này có lẽ là nỗi lo nhỏ nhất đối với Onishi, Kudoshima và Mikawa, bởi lẽ họ vô cùng tự tin vào khả năng tác chiến của lực lượng tàu mặt nước Nhật Bản, đặc biệt là khả năng tác chiến ban đêm. Họ tin chắc rằng hạm đội sẽ không làm nhục mệnh lệnh, do đó mối đe dọa này coi như không tồn tại. Phương án đối phó thứ hai là mặc dù tàu sân bay Mỹ quả thực không có khả năng tác chiến ban đêm, nhưng chúng lại có thể di chuyển. Một khi đã sớm phát hiện ra hành trình và hướng di chuyển của hạm đội ta, các tàu sân bay Mỹ hoàn toàn có thể tiến về hướng Tây Bắc. Khi đó, bất kể vị trí ban đầu của tàu sân bay là lệch về phía Bắc hay phía Nam, phạm vi tấn công của chúng đều sẽ dịch chuyển về phía Tây Bắc. Kết quả cuối cùng có thể là các bạn không thể tiến vào phạm vi an toàn, thoát khỏi tầm đánh của tàu sân bay khi trời tối, mà ngược lại, tàu sân bay địch sẽ tranh thủ tiêu diệt các bạn ngay trước khi màn đêm buông xuống. Hơn nữa, lùi lại một bước mà nói, thực ra tàu sân bay Mỹ thậm chí không cần phải phát hiện ra các bạn từ sớm. Ngay cả khi đêm đó, các bạn thành công lẻn vào và nổ súng tập kích ban đêm vào bãi đổ bộ, thì ngay khi trời vừa sáng, tàu sân bay Mỹ hoàn toàn có thể phóng máy bay về hướng Tây Bắc. Đồng thời, chính bản thân tàu sân bay cũng nhanh chóng cơ động theo cùng hướng đó. Điều quan trọng nhất của hành động này là có thể giảm bớt lượng nhiên liệu tiêu hao khi máy bay quay trở về hạm, từ đó mở rộng phạm vi tấn công của tàu sân bay ở một mức độ nhất định. Mikawa nhớ rất rõ, vào ngày thứ hai của trận Midway, tuần dương hạm hạng nặng Mikuma đã bị tàu sân bay Mỹ truy kích và đánh chìm trong một tình huống tương tự. Vậy, hai mối đe dọa này được giải quyết như thế nào? Phương pháp của quân Nhật gọi là biến nguy cơ thành thời cơ. Thực ra, trong các cuộc thảo luận trước trận đánh, tôi không thấy bất kỳ ghi chép nào liên quan đến khả năng tàu sân bay địch di chuyển hoặc truy kích. Đương nhiên, cũng không có ghi chép nào về việc quân Nhật dự định đối phó với tình huống đó ra sao. Tôi chỉ tìm thấy thông tin này trong báo cáo tổng hợp nguyên nhân hạm đội rút lui do Onishi và một số tham mưu khác thực hiện sau trận chiến. Báo cáo đó nói rằng nếu tàu sân bay Mỹ truy kích lực lượng tàu mặt nước đang rút lui này, thì hạm đội rút lui có thể được xem như mồi nhử, dụ tàu sân bay Mỹ tiến đến gần Rabaul hơn, tạo thời cơ thuận lợi cho lực lượng không kích từ Rabaul xuất kích tiêu diệt các bạn. Như vậy, tổng cộng vài mối hiểm họa kể trên dường như đã được giải quyết. Tiếp theo, tôi xin trao quyền lựa chọn lại cho quý vị. Lúc này, vị trí của các bạn chính là vị trí của Phó Đô đốc Mikawa Unit. Liệu có nên chấp nhận kế hoạch đột nhập chiến trường, đánh xong rồi rút do Kuroshima Kameto đề xuất hay không? A. Chấp nhận. B. Không chấp nhận. Lựa chọn của Mikawa là chấp nhận. Mikawa quyết định sử dụng 5 tàu tuần dương hạng nặng chủ lực đang có trong tay để phát động một cuộc tấn công đột nhập thẳng vào bãi đổ bộ của địch. Tuy nhiên, tôi phải nói rõ với mọi người điều này. Vào thời điểm đó, ông ấy vẫn chưa hoàn toàn chốt phương án cuối cùng. Suy nghĩ của ông lúc bấy giờ, nói chính xác là đã chấp thuận kế hoạch tác chiến. Nhưng trước tiên, sẽ cho hạm đội di chuyển đến vùng biển phía đông bắc đảo Bougainville để chờ đợi. Bởi vì bắt đầu từ sáng sớm ngày hôm sau, các đơn vị không quân từ Rabaul và các thủy phi cơ trinh sát thực biên chế của chính hạm đội sẽ tiến hành trinh sát quy mô lớn hơn để xác định vị trí địch. Đồng thời, ngày hôm sau vẫn còn một đợt không kích nữa. Đợi khi tin tức từ các nơi lục tục báo về, rồi mới tiến quân xuống phía Nam cũng chưa muộn. Trong lúc đang chuẩn bị hành động và đưa ra quyết sách, có một người đã tìm gặp ông. Đó là chuẩn đô đốc Matsuyama Mitsuharu, chỉ huy chiến đội 18, trực thuộc hạm đội. Ông thỉnh cầu Mikawa và tham mưu Kawanishi Toshio cho phép 2 tàu tuần dương hạng nhẹ và một tàu khu trục hiện còn khả năng chiến đấu của mình được tham gia trận đánh. Ban đầu, Mikawa và Kawanishi Toshio đã từ chối. Lý do là vì các tàu này tuổi đời đã cao và mức độ huấn luyện còn thiếu sót trầm trọng. Quân Nhật thậm chí còn gọi 3 con tàu này là đám ô hợp. Ngoài ra, 3 tàu chiến này chưa từng hành quân chung với 5 tàu tuần dương hạng nặng của đội chủ lực. Thậm chí chưa từng tập trận chung bao giờ. Trận chiến sắp tới lại là trận dạ chiến, nơi thử thách cam go nhất về sự phối hợp và ăn ý của hạm đội. Chẳng lẽ lại định dùng thực chiến để luyện binh sao? Đừng đùa chứ, ngay cả khi bạn đi thi bằng lái xe phần xa hình, bạn còn phải đóng tiền để tập lái mô phỏng trước kia mà.
Cuối cùng, Matsuyama Mitsuharu đã viện đủ mọi lý do để xin được tham chiến. Nào là tinh thần võ sĩ đạo thế này thế kia. Mikawa đành phải đồng ý, nhưng chỉ giao cho 3 tàu này một nhiệm vụ rất cơ bản. Không cần dàn đội hình phức tạp, cứ việc bám theo ngay sau đội chủ lực. Chủ lực đi thế nào thì các anh lái thế ấy. Đồng thời phải chú ý, tuyệt đối không được gây cản trở hoạt động tác chiến của 5 tàu tuần dương hạng nặng đi trước. Vì vậy, vốn dĩ trong kế hoạch trận hải chiến đảo Savo, Mikawa và Kawanishi Toshio chỉ chủ tính cho 5 tàu tuần dương hạng nặng. Kết quả sau một hồi thương lượng, lại đèo bòng thêm 3 tàu nữa. Chính vì 3 tàu này sức chiến đấu kém, lại chưa từng huấn luyện phối hợp với đội chủ lực, nên dù cuối cùng Mikawa có trong tay 8 chiến hạm, ông chỉ định sử dụng một loại đội hình đơn giản nhất, đội hình hàng dọc, nhất tự trường xả trận để đón đánh quân địch. Hơn nữa, một điều trớ trêu là những tàu tuần dương nhẹ và tàu khu trục, vốn dĩ về lý thuyết phải linh hoạt hơn, lại bị bố trí đi tít dưới cùng của cả đội hình. Sau khi biên chế xong, Mikawa cho hạm đội tiến về phía đường đông bắc đảo Bougainville như kế hoạch. Tôi đọc sách thấy có nói rằng Kawanishi Toshio lúc đó còn cảm thán: ngày 8 tháng 8, hạm đội 8, bây giờ lại có 8 tàu chiến. Nhiều số 8 như vậy, chắc chắn sẽ kỳ khai đắc thắng. Nhưng mà, đến 10 giờ 25 phút sáng, một máy bay trinh sát của Mỹ đã bay ngang qua khu vực hạm đội. Tàu Chokai cũng đã đánh chặn được bức điện tín phát nhi từ máy bay địch. Đến 11 giờ 03 phút, Mikawa thậm chí đã dứt khoát xác nhận nhìn thấy một chiếc máy bay Mỹ. Tôi đã cố tình chọn một tuyến đường xa nước Úc và cảng Moresby hơn để che giấu hướng di chuyển. Kết quả mới đi đến đây đã bị lộ. Lúc này là khoảng 11 giờ trưa, còn cách thời điểm mặt trời lặn khoảng 7 tiếng 40 phút nữa. Tàu sân bay Mỹ lúc này có dư thời gian để tiến về phía Tây và tấn công tôi. Thế là Mikawa điều chỉnh hướng đi, di chuyển chếch về phía Bắc nhiều hơn. Mưu toan dùng cách này để che giấu tung tích. Sau đó, lần lượt có 3 tin tức được gửi đến, trở thành cơ sở để Mikawa hạ quyết tâm đưa ra quyết định cuối cùng. Tin thứ nhất, đội trinh sát phái đi hôm nay không phụ sự kỳ vọng, vẫn chẳng thấy bóng dáng tàu sân bay đâu cả. Trong 2 ngày, trinh sát từ nhiều hướng đều không phát hiện ra tàu sân bay Mỹ. Nhưng tại sao lại có thể chắc chắn Mỹ có tàu sân bay ở gần đây? Điều này giải thích thế nào? Các tham mưu của hạm đội phán đoán rằng điều này chứng tỏ tàu sân bay Mỹ đang phân tán hoạt động theo các biên đội nhỏ. Các biên đội nhỏ như vậy không dễ bị phát hiện, nên mấy ngày nay chúng ta không tìm ra. Nhưng cũng chính vì là biên đội nhỏ linh hoạt, nên quân Mỹ lần này chắc chắn là đánh theo kiểu trinh sát vũ trang. Đánh xong rồi chạy. Chúng ta phải nhanh chân lên. Vì vậy, tấn công. Tin thứ hai đến từ Bộ Tư lệnh Hạm đội Liên Hợp. Đô đốc Yamamoto chính thức bật đèn xanh cho cuộc tấn công. Lực lượng ngoại Nam Dương và lực lượng không quân tại Rabaul bắt đầu tấn công vùng biển gần Guadalcanal. Hôm qua còn là chúng ta tự phán đoán, giờ thì đã được cấp trên bật đèn xanh rồi. Còn gì phải hỏi nữa? Tấn công! Tiếp theo, tin tức cuối cùng là một tin báo thắng trận, tiệp báo. Đợt oanh tạc từ Rabaul phái đi hôm nay đã đạt chiến quả to lớn. 23 máy bay ném bom trên cạn Rico mang ngư lôi dưới sự hộ tống của 15 tiêm kích Zero. Mặc dù phải trả giá bằng việc mất 18 máy bay ném bom, nhưng đã đánh chìm một tàu tuần dương hạng nặng, 2 tàu tuần dương hạng nhẹ, 1 tàu khu trức và 9 tàu vận tải. Đồng thời còn đánh trọng thương 1 tàu tuần dương hạng nhẹ và 2 tàu vận tải khác. Đúng không? Các bạn xem, mang ngư lôi vào là khác bọt ngay. 23 máy bay đi mà 18 chiếc bị bắn rơi, thế mà chiến quả lại tốt thế này. Tỷ lệ trúng đích của ngư lôi này có chút phi khoa học nhỉ? Chẳng lẽ một quả ngư lôi nổ banh được 2 tàu? Đừng có hỏi tức là bạn đang nghi ngờ thực lực của Hải quân Nhật Bản rồi. Căn cứ vào báo cáo chiến sự 2 ngày nay, cấu hình hạm đội cảnh giới của quân đồng minh đại khái là như vậy. Giờ kết hợp với tình hình không kích 2 ngày qua, coi như hạm đội cảnh giới của đồng minh đã bị phế bỏ rồi còn gì. Vậy tôi phải làm gì? Đương nhiên là tấn công rồi. Giải quyết nốt đám tàu vận tải tay không tấc sắt kia. Thế là Mikawa gửi toàn bộ báo cáo trinh sát, chi tiết kế hoạch, lựa chọn mục tiêu bằng điện báo về cho Bộ Tư lệnh Hạm đội Liên Hợp và Bộ Tổng Tham mưu Hải quân, rồi tự mình cho hạm đội chuyển hướng xuống phía Nam, nhắm thẳng mục tiêu Bái Đổ Bộ. Chúng ta cũng phải nhắc một chút về đợt không kích kia. Ngoại trừ tổn thất của chính họ là thật, còn lại toàn bộ là giả. Đợt tấn công hôm nay
chẳng phải đều mang ngư lôi sao? Thế nên các máy bay ném bom trên cạn Rico mới bay thấp sát mặt biển, và đầu đạn của họ đã phải hứng chịu sự can thiệp cùng sự tập kích dữ dội nhất từ hỏa lực phòng không. Chỉ có duy nhất một quả ngư lôi trúng đích, gây hư hại cho một tàu khu trục. Chiếc Rico Tai 1 cuối cùng bị thương nặng, không thể quay về, đã chọn cách lao thẳng vào một tàu vận tải để cùng chết chung. Đó mới là chiến quả thực tế. Một tàu khu trục bị thương, một tàu vận tải bị chìm. Nhưng đổi lại, bản thân họ bị hỏa lực phòng không bắn rụng tới 18 chiếc Rico Tai 1. Để tăng tầm bay và tốc độ, loại máy bay Rico Tai 1 này đã giảm bớt sự chú trọng vào giáp bảo vệ, nên hễ dính đạn phòng không là cực kỳ dễ bắt lửa. Thế là từ ngày hôm đó, Rico Tai 1 có thêm một biệt danh lan truyền rộng rãi, gọi là bật lửa Tai 1. Khi hạm đội đi được nửa đường, Mikawa một lần nữa nhấn mạnh một số chi tiết chiến thuật. Mục tiêu hàng đầu là các tàu vận tải trong bãi đổ bộ. Cuộc tấn công sẽ tiến hành theo trình tự như sau. Bước 1. Phóng thủy phi cơ. Nhiệm vụ của chúng là bay đến phía nam bãi đổ bộ chờ sẵn, đợi khi hạm đội áp sát thì thả pháo sáng. Sau khi máy bay phóng đi, toàn hạm đội tăng tốc. Hạm đội sẽ từ phía nam đảo Savo tiến vào bãi đổ bộ. Sau đó, máy bay thả pháo sáng, dẫn đường cho hạm đội tấn công bằng ngư lôi vào hạm đội Mỹ ở phía nam. Sau đợt lôi kích, hạm đội sẽ tiến lên phía bắc, dùng pháo hạm và ngư lôi tấn công tàu địch ở phía bắc. Cuối cùng sẽ rút lui khỏi bãi đổ bộ từ phía bắc đảo Savo. Trình tự này thoạt nhìn chỉ là một quy trình bình thường, nhưng thực ra lại vô cùng chuyên nghiệp. Trước hết, chúng ta hãy xem xét chiến thuật dùng máy bay thả pháo sáng. Cái lợi của việc này là tránh được việc phải sử dụng đèn pha của chính tàu chuyến, vốn sẽ làm lộ vị trí của mình quá sớm. Việc ưu tiên dùng ngư lôi tấn công hạm đội địch ở phía nam Guadalcanal cũng theo đạo lý tương tự. Tấn công bằng ngư lôi im ắng hơn so với dùng pháo hạm. Hơn nữa, thả ngư lôi xong là có thể chạy ngay. Việc vận dụng hai chiến thuật này đảm bảo rằng khi Mikawa tấn công hạm đội phía nam, ông sẽ không bị lộ diện quá sớm. Nhờ đó, ông có thể thuận lợi tiến đến phía bắc để tiếp tục tấn công. Kết quả là có thể giành chiến quả ở cả hai hướng nam và bắc. Chúng ta cứ thử nghĩ ngược lại xem. Ví dụ, nếu ngay tại phía nam mà trực tiếp bật đèn pha và nã pháo, vị trí của bản thân sẽ lộ ngay lập tức. Rất có khả năng, ngay khi vừa nổ súng, sẽ thu hút biên đội tàu địch ở phía bắc chạy xuống. Lúc đó, hạm đội của mình sẽ lâm vào cảnh lưỡng đầu thọ địch, bị đánh từ hai đầu. Đến lúc ấy đừng nói đến chiến quả, mà trong vùng biển hẹp và dài thế này, e rằng muốn rút lui cũng khó, phải không? Nhìn bề ngoài thì chỉ là quy trình bình thường, nhưng thực chất bên trong chứa đựng cả một nghệ thuật. Sau đó, Mikawa ra lệnh cho tất cả các tàu trong hạm đội vứt bỏ toàn bộ vật dụng dễ cháy nổ, chuẩn bị cho trận dã chiến, đánh đêm. Ông khích lệ toàn quân, kế thừa và phát huy truyền thống đánh đêm tất thắng của đế quốc, nghênh chiến quân địch, toàn quân trầm tĩnh, bình tĩnh, làm tròn chức trách. Đúng 11 giờ 30 phút, 3 chiếc thủy phi cơ được phóng đi, hạm đội tăng tốc. Đại chiến một chạm là nổ. Tiếp theo là những khoảnh khắc thử thách nhịp tim dồn dập liên hồi. 0 giờ 43 phút, hạm đội Nhật Bản đã tiếp cận khu vực bãi đổ bộ, phát hiện bóng dáng một tàu khu trục đồng minh từ xa đang chạy về phía mình. Lúc này, Mikawa cực kỳ bình tĩnh. Nếu tấn công bây giờ thì sẽ không ăn được cá lớn phía sau. Thế là ông ra lệnh cho hạm đội giảm tốc độ để giảm bớt tiếng sóng biển, đồng thời đổi hướng cố gắng đi vòng qua tàu khu trục này. Đương nhiên, ông cũng luôn nhắc nhở cấp dưới chuẩn bị sẵn sàng. Nếu tàu khu trục này có bất kỳ động thái bất thường nào, lập tức khai hỏa bắn chìm nó. Kết quả là chiếc tàu khu trục đồng minh cứ thế lặng lẽ đổi hướng và đi xa dần. Hạm đội tiếp tục đi về phía nam. Sau khi vòng qua đảo Savo, họ lại chạm mặt một tàu khu trục khác ngay trước mặt. Lần này, tàu khu trục ở cự ly gần hơn và đang đi ngược chiều với hạm đội Nhật. Kết quả, ai ngờ tàu khu trục này lại lướt qua ông. Mikawa nhất thời không nghĩ thông. Trong ngày hôm nay, ông ít nhất đã bị máy bay trinh sát phát hiện 2 lần. Đồng thời trong quá trình hành quân trước đó đã lướt qua 2 tàu khu trục. Nhưng cho đến tận bây giờ, quân Mỹ vẫn không có động tĩnh gì. Chẳng lẽ đây là cái bẫy do quân Mỹ giăng ra sao? Lúc này, Mikawa ra lệnh cho chiếc tàu khu trục duy nhất của mình quay đầu theo dõi chiếc tàu khu trục đồng minh đó. 1 giờ 36 phút, hạm đội Mikawa phát hiện bóng dáng 2 tàu tuần dưỡng hạng nặng và 2 tàu khu trục, và chúng đang chạy về phía mình.
Ơ kìa, lạ nhỉ, chẳng phải các tàu tuần dương đồng minh lẽ ra đã gần như bị tiêu diệt hoàn toàn trong các đợt không kích rồi sao? Khoan, hãy lo chuyện đó đã. Xem ra lần này trận chiến là không thể tránh khỏi rồi. Tàu tuần dương cho cai phóng ngư lôi vào tàu Mỹ trước. Ngay sau đó, các thủy phi cơ được phóng đi trước đó đã thả pháo sáng. Vị trí của các tàu đồng minh lộ rõ mồn một. Tiếp theo, từng quả pháo hạm bắt đầu rơi xuống. Các bước phối hợp này quả thực là thiên y vô phùng, tức là hoàn hảo không kẽ hở. Từ góc nhìn của quân Nhật, một chiếc tàu tuần dương đồng minh gần như ngay lập tức biến thành một quả cầu lửa. Và ngay phía sau nó, ngư lôi lại đánh trúng một tàu tuần dương khác. Mọi người có nhớ, chúng ta vừa nói rằng theo kế hoạch, khi tấn công hạm đội phía Nam thì nên cố gắng tránh sử dụng pháo hạm không? Nhưng Mikawa không ngờ rằng lại có một hạm đội đồng minh chạy thẳng về phía mình như vậy. Lúc này, việc đảm bảo tiêu diệt địch chắc chắn quan trọng hơn. Đúng là ban đầu chỉ có tấn công bằng ngư lôi, nhưng 6 phút sau khi phóng ngư lôi, trận đấu pháo bắt đầu. Pháo vừa khai hỏa thì vị trí cũng bị lộ. Trong tình huống xác nhận 2 tàu tuần dương đã trúng nhiều quả ngư lôi, trong đó có một chiếc đã cháy thành quả cầu lửa, Mikawa nhận ra lúc này cần phải đi về hướng Bắc. Không thể cho hạm đội đồng minh ở phía Bắc thời gian quay đầu hoặc chỉnh đốn lực lượng. Tuy nhiên, trận chiến vừa rồi đã khiến đội hình hạm đội của ông trở nên hỗn loạn, từ đội hình nhất tự Trường Sa biến thành đại khái là 2 hàng. Ông đang định nhân lúc tiến lên phía Bắc để chỉnh đốn lại đội hình. Kết quả, họ đột nhiên phát hiện một nhóm tàu chiến đồng minh gồm 2 tàu khu trục và 3 tàu tuần dương nằm lọt thỏm ngay giữa 2 hàng tàu của mình, chẳng khác nào cá nằm trên thớt. Lần này, ông không đợi máy bay thả pháo sáng nữa mà lập tức phóng ngư lôi. Hạm đội bật đèn pha từ cả 2 hướng để dẫn đường cho hỏa lực pháo kích. 2 tàu tuần dương đồng minh gần như trúng đạn cùng lúc, giống như những chiếc bật lửa tay bột. Các tàu đồng minh này dường như cũng rất dễ bắt lửa. Sau khi trúng đạn, 2 tàu tuần dương bốc cháy dữ dội. Chiếc tàu tuần dương thứ 3 dường như đang cố tránh ngư lôi thì lại bị pháo kích trúng và cũng bốc cháy. Nhưng đúng lúc này, soái hạm Chokai, Điểu Hải của Mikawa bị trúng đạn. Quả pháo rơi vào phòng hải đồ ngay gần vị trí của Mikawa. Mikawa và toàn bộ cách tham mưu suýt chút nữa thì tử trận. Lúc này, 3 tàu tuần dương hạng nặng của đồng minh đang bốc cháy ngùn ngụt. Ánh lửa sáng đến mức cuối cùng tàu Nhật dứt khoát tắt luôn đèn pha, vì chỉ cần nhìn vào ngọn lửa từ tàu đồng minh là đã đủ để quan sát rõ tình hình chiến trường. Trận chiến chủ chốt kết thúc vào lúc 2 giờ 20 phút sáng. Tính từ lúc soái hạm Chokai của Mikawa phóng quả ngư lôi đầu tiên, thời gian mới chỉ trôi qua 42 phút. Vào thời khắc này, 4 tàu tuần dương hạng nặng của đồng minh bị bao trùm trong biển lửa, vô phương cứu chữa. Ngoài ra còn có một tàu tuần dương hạng nặng và 2 tàu khu trục bị thương. Trong khi đó, quân Nhật chỉ có 3 tàu tuần dương bị thương, thương tích cũng không quá nặng. Nếu Mikawa Gunichi chọn ở lại, thì không còn nghi ngờ gì nữa, đoàn tàu vận tải đang neo tại bãi đổ bộ sẽ phải gánh chịu tổn thất không thể đong đếm. Tuy nhiên, Mikawa lại chọn rút lui. Đây đã trở thành quyết định gây tranh cãi nhất trong toàn bộ trận hải chiến này. Việc Mikawa không biết vị trí cụ thể của tàu sân bay Mỹ đương nhiên là nguyên nhân chính. Nhưng liệu còn nguyên nhân nào khác không? Ngoài việc đi tiếp hoặc rút lui, liệu còn sự lựa chọn thứ ba? Tại sao quân Mỹ đã phát hiện ra Mikawa mà lại chậm trễ không hành động? Thậm chí không tung ra được một đợt phản công ra hồn. Tiếp theo, chúng ta sẽ chuyển sang góc nhìn thứ nhất của quân Mỹ để tìm câu trả lời cho những câu hỏi này. Trước hết, hãy bắt đầu từ báo cáo chiến sự ngày hôm trước trận hải chiến đảo Savo. 5 giờ 30 phút ngày 7 tháng 8, dẫn đầu là các tàu sân bay Mỹ Saratoga, Enterprise và Wasp, đang ở vị trí cách Guadalcanal khoảng 55 km về phía tây. Vào lúc bình minh, máy bay trên hạm cất cánh, pháo hạm khai hỏa, cuộc đổ bộ bắt đầu. Ngay sau đó, tin thắng trận dồn dập bay về. Quân Mỹ đã phá hủy các cơ sở và thủy phi cơ của quân Nhật trên đảo. Cuộc đổ bộ diễn ra suôn sẻ đến mức bất thường. Nếu không nhìn thấy những túp lều do quân Nhật dựng lên hay những hộp cơm bị vứt bỏ, bạn có thể sẽ quên mất rằng đây là một cuộc tấn công vào hòn đảo do người Nhật kiểm soát. Tin vui chưa bao giờ ngớt. Từ 10 giờ đến 10 giờ 25 phút, Trần Châu Cảng bất ngờ gửi điện khẩn. Rabaul đã xuất kích 18 máy bay ném bom và 17 máy bay tiêm kích, đang tiến về phía bãi đổ bộ. 10 giờ 34 phút, lại một bức điện khẩn khác. Tàu gồng địch đang tiếp cận.
âm mưu tấn công các đơn vị tại bãi đổ bộ. Sau đó, cảnh báo không kích đã được xác thực. Như chúng tôi đã đề cập trong video đầu tiên, trong quá trình quân Nhật chiếm đóng quần đảo Solomon, quân đội khối thịnh vượng Trung Anh đã đặc biệt cải lại vài trinh sát viên, Coast Watchers. Trên đảo Guadalcanal có, và trên đảo Bougainville ở cận cùng phía tây bắc cũng có. Một trong những trinh sát viên này đã gửi tin quân sự đến hạm đội Mỹ, gần như cùng lúc với bích điện từ Trân Châu Cảng. Tin tức từ anh ấy cho biết có 24 máy bay ném bom Nhật đang bay về phía các bạn. Phải cảm thán rằng, có một hệ thống trinh sát và tình báo mạnh mẽ thực sự có thể làm giảm đáng kể độ khó cho chỉ huy chiến trường. Khoảng 11 giờ 30, 8 máy bay tiêm kích Wildcat từ tàu sân bay bay về phía bắc để chi viện cho Guadalcanal và đảo Tulagi. Cộng thêm số máy bay này, đến khoảng 1 giờ 15 phút chiều, bầu trời Guadalcanal đã được bảo vệ bởi 18 chiếc Wildcat. Sau một hồi quần thảo ác liệt, các chỉ huy Noyes, Kincaid và Fletcher đã nắm được tình hình trận không chiến. 18 chiếc Wildcat đụng độ với 18 chiếc Zero. Kết quả là phe ta mất 11 chiếc và chỉ bắn rơi được 2 chiếc Zero của Nhật. Mặc dù Hải quân Mỹ trước đó đã từng giao tranh với Zero vài lần, nhưng tỷ lệ tổn thất chiến đấu, kill-loss ratio như thế này, thực sự khiến các chỉ huy tiền phương vô cùng kinh ngạc. 18 đấu 18, nói thế nào thì cũng là kỳ phùng địch thủ, chứ. Hơn nữa nghĩ kỹ lại, phi công Nhật đều phải bay đường dài, mất khoảng 4 tiếng mới tới được Guadalcanal. Nghĩ thôi cũng thấy khá mệt mỏi rồi. Trong khi đó, phe ta lại dĩ Nhật đãi lao, lấy khỏe chờ mệt, thế mà lại cho ra cái tỷ lệ trao đổi thảm hại thế này. Biên đội tiêm kích bản thân còn khó bảo toàn. Kết quả đành bất lực để mặc cho các máy bay ném bom trên cạn, Rico của Nhật ném bom bãi đổ bộ. May mắn là hôm đó thời tiết xấu, quân Nhật lại ném bom giải thảm từ độ cao lớn, nên các tàu chiến tại bãi đổ bộ không bị tổn thất gì. Sau đó, hạm đội lưỡng biên tại bãi đổ bộ lại báo cáo thêm một đợt không kích nữa. Lần không kích này được thực hiện bởi các máy bay ném bom bổ nhào Tai-99 vào của Nhật. Chiến quả là một tàu khu trục bị thương, tổn thất cũng không được xem là quá lớn. Nhưng vấn đề là, nếu chúng ta đứng từ góc nhìn của quân Mỹ, thì những chiếc máy bay ném bom biểu nhào này từ đâu chui ra vậy? Quả thực là không thể nào hiểu nổi. Tầm bay của chúng không đủ để cất cánh từ Rabaul rồi quay trở về. Chẳng lẽ có tàu sân bay Nhật làng vàng gần đấy? Trong video kỳ trước, chúng ta đã giải thích chi tiết chuyện này rồi. Những chiếc máy bay ném bom bổ nhào này thuộc về những phi công đang trong giai đoạn trưởng thành của lực lượng thần phong kamikaze. Họ đã kéo dài tầm bay của máy bay bằng cách từ bỏ việc quay trở lại Rabaul. Nhưng kiểu tác chiến, máy bay không quay về thì tầm bay sẽ tăng lên này, thực sự là hơi phản thường thức, nằm ngoài khả năng lý giải của các chỉ huy Mỹ. Do đó, để cẩn trọng, Fletcher vẫn dứt khoát đưa ra phản ứng. Ông yêu cầu hạm đội tiếp tục di chuyển về hướng đông nam, càng xa Rabaul càng tốt, để tránh việc tiếp tục bị máy bay trên cạn và máy bay trên hạm của địch đồng thời tấn công trong các trận chiến tiếp theo. Sau khi đợt tấn công của máy bay ném bom bổ nhào này kết thúc, quân Nhật trong ngày hôm đó không tiến hành thêm bất kỳ hình thức tấn công nào vào bãi đổ bộ nữa. Vì vậy, trong suốt ngày 7 tháng 8, từ trên đảo, trên không cho đến mặt biển, thực tế giao tranh ác liệt chỉ diễn ra trong chốc lát. Thế nhưng, nó lại khiến biên đội máy bay tiêm kích của tàu sân bay chịu tổn thất nặng nề. Trong chiến đấu, đã có 11 chiếc bị bắn rơi. Sau đó, cộng thêm số máy bay bị thương không thể sử dụng và số máy bay gặp sự cố, biên đội tàu sân bay của Mỹ trong ngày hôm nay đã mất tổng cộng 21 máy bay tiêm kích, tương đương 20% tổng số máy bay tiêm kích của lực lượng đặc nhiệm. Cần biết rằng, mục tiêu tấn công cuối cùng của chiến dịch không kích từ căn cứ Rabaul hôm nay không phải là tàu sân bay. Đây mới chỉ là ngày đầu tiên của cả chiến dịch. Mọi người có còn nhớ không? Lực lượng không quân thuộc chiến khu Tây Nam Thái Bình Dương của Mỹ, dưới quyền chỉ huy của MacArthur, theo lý thuyết là phải tiến hành không kích Rabaul ngày hôm nay nhằm trấn áp căn cứ không quân Rabaul, giảm bớt áp lực cho bãi đổ bộ. Nhưng hãy nhìn xem số lượng và sức chiến đấu của máy bay địch đến tấn công bãi đổ bộ trong ngày hôm nay. Không cần nghĩ cũng biết, đợt ném bom của máy bay dưới quyền MacArthur hoàn toàn không có hiệu quả. Tình hình của cái gọi là đợt tấn công trấn áp hôm đó ra sao? Tư lệnh không quân, Thiếu tướng George Kenney đã báo cáo với MacArthur một cách sinh động, mô tả như thật. Chỉ thấy trên sân bay Nhật đậu hàng trăm máy bay, mà tuyệt đại đa số trong số chúng, khoảng 75 chiếc, đều đã bị B-17 của ta phá hủy hoặc làm hư hại. Rabaul hôm đó, tổng cộng chỉ có 87 máy bay khả dụng mà thôi. Ông ta hùng hồn tuyên bố đã phá hủy
và làm hư hại 75 máy bay. Xin mời quý vị gõ tuyệt vời lên màn hình để tán dương đi ạ. Nhưng thực tế tổn thương gây ra là bao nhiêu? Số máy bay Nhật bị ném bom phá hủy là 0. Đồng thời, hiệu quả ném bom xuống đường băng cũng cực kỳ không đáng kể và chúng rất nhanh chóng đã được sửa chữa. Tôi thấy có nhiều bạn bình luận, thảo luận về vấn đề báo cáo chiến quả của lực lượng hàng không Nhật Bản trong 2 ngày này bị thổi phồng, thủy phân, quá mức. Chiến quả hận không thể nhân lên gấp 10, thậm chí 20 lần thực tế. Vậy thì các bạn hãy nhìn vào báo cáo chiến sự của vị tướng Mỹ này xem. Đó không còn là vấn đề gấp 10 hay 20 lần nữa, mà là vấn đề từ không thành có luôn rồi. Theo cái logic này, thì chắc tôi cũng có thể tự xưng là blogger chăm chỉ, ra video mỗi ngày, được rồi đấy. Trong Thế chiến 2, việc báo cáo chiến quả máy bay bị thổi phồng tuyệt đối không phải là vấn đề riêng của quân Nhật. Vụ tấn công của 9 chiếc máy bay ném bom bổ nhào Type 99 Van mà chúng ta nhắc đến trước đó, theo tài liệu của người Nhật, thì ngày hôm đó họ bị bắn rơi và bắn hỏng 6 chiếc, 3 chiếc hạ cánh khẩn cấp thành công và được cứu. Nhưng hôm đó các phi công Mỹ đã báo cáng về tàu sân bay của mình như thế nào? Họ nói rằng trong đợt ném bom buổi chiều đó, chính họ đã bắn rơi tổng cộng 14 chiếc máy bay ném bom bổ nhào của Nhật. Trời đất, các anh bắn rơi 14 chiếc ở đâu ra vậy? Con số này còn nhiều hơn cả tổng số máy bay đối phương bay đến ném bom nữa. Có thể thấy vấn đề này tồn tại rất phổ biến. Hơn nữa, theo góc nhìn của chúng tôi, những nhiệm vụ rất cơ bản như nhận dạng loại tàu, xác định chiến quả, thậm chí là nhận biết địch ta, IFF, thực ra đều không hề đơn giản. Chứ đừng nói đến khả năng tác chiến hiệp đồng với các đơn vị quân sự khác. Chẳng phải danh tướng Guderian của Đức cũng thường xuyên bị máy bay ném bom phe mình chăm sóc vì lao lên quá nhanh đó sao? Do đó, khi nhìn nhận vấn đề báo cáo chiến sự bị thổi phồng này, tôi nghĩ vẫn cần phải nhìn vào các yếu tố khách quan đằng sau nó. Đây không phải là việc nói một quân đội nào đó có đặc năng truyền thống là báo cáo láo, rồi chúng ta chỉ lấy đó làm trò đùa là xong. Tuy nhiên, chúng ta cần nhấn mạnh một chút. Việc báo cáo bị thổi phồng do khó khăn khách quan trong đánh giá chiến quả, nó vẫn có sự khác biệt với hành vi của đại bản doanh Nhật Bản trong trận Midway. Rõ ràng biết tàu sân bay của mình bị hốt trọn hổ, nhưng vì để lừa gạt người dân trong nước, họ vẫn tuyên truyền đó là một đại thắng. Tiếp theo, chúng ta hãy chuyển hướng nhìn về lại chiến trường. Màn đêm buông xuống. Lúc này, Fletcher và Turner đều nhận được một tin tức lúc 18 giờ từ tàu ngầm S-38. Nội dung báo cáo là 2 tàu khu trục và 3 tàu lớn không xác định đang di chuyển tốc độ cao về hướng Đông Nam. Tuy nhiên, tin tức này đã không làm cho họ đặc biệt chú ý. Mặc dù hướng di chuyển của hạm đội này là về phía Đông Nam, nhưng nhìn vào quy mô của nó, hoàn toàn không giống một lực lượng có khả năng thách thức hạm đội đồng minh. Do đó, vào thời điểm đó, quân Mỹ không hề cảm thấy hạm đội này là một mối đe dọa. Ngược lại, họ phán đoán rằng mục tiêu của chúng rất có thể là căn cứ thủy phi cơ của Nhật nằm trên đảo Bougainville. So với việc đó, dường như có một vấn đề khác khiến Fletcher đau đầu hơn nhiều. Đó là tình trạng thiếu nhiên liệu trầm trọng của hạm đội. Đặc biệt là các tàu khu trục thuộc hạm đội đã xuất hiện tình trạng thiếu nhiên liệu trên diện rộng. Tối ngày 7 tháng 8, Kincaid báo cáo với Fletcher rằng các tàu khu trục trong hạm đội, ngay cả khi chỉ duy trì tốc độ 15 hải lý một giờ, thì lượng nhiên liệu cũng chỉ đủ cho 2 ngày hành trình nữa mà thôi. Tàu khu trục chạy 15 hải lý một giờ mà chỉ còn đủ nhiên liệu cho 2 ngày sao? Con tàu đâu có đứng yên một chỗ, nó còn phải quay về căn cứ nữa chứ. Điều này chẳng khác nào nói rằng chúng đã không còn khả năng tiếp tục chiến đấu nữa sao? Trận đánh mới diễn ra được một ngày mà hạm đội Mỹ lại xảy ra vấn đề thiếu dầu quy mô lớn như vậy. Nguyên nhân sâu xa vẫn là do công tác chuẩn bị cho chiến dịch qua Bá Canaan quá vội vàng. May mắn thay, lực lượng đặc nhiệm tàu sân bay Mỹ lúc này đã có thêm một phúc tinh so với hồi đầu cuộc chiến, đó chính là thiết giáp hạm North Carolina. Chiếc thiết giáp hạm tân tiến này, do tính đến việc phải tác chiến trên vùng biển Thái Bình Dương rộng lớn trong tương lai, nên đã đặt việc nâng cao khả năng hành trình là một chỉ tiêu thiết kế cực kỳ quan trọng. Chiếc thiết giáp hạm với lượng rán nước đầy tải 44.000 tấn này lại được thiết kế để mang theo lượng nhiên liệu nhiều hơn cả lớp thiết giáp hạm Yamato, có tải trọng lớn hơn nó rất nhiều, cụ thể là nhiều hơn khoảng 800 tấn. Số nhiên liệu này đủ để nó di chuyển hơn 16.000 hải lý với tốc độ 15 hải lý một giờ,
tương đương với việc có thể đi lại 3 vòng giữa Nhật Bản và Mỹ mà không cần tiếp nhiên liệu. Sau đó, lần này nó đã nhận được một nhiệm vụ vinh quang, lấy lượng nhiên liệu dự trữ của mình để tiếp tế cho các tàu khu trục đang thiếu dầu trầm trọng trong hạm đội. Nhưng phương pháp này rốt cục cũng không phải là kế sách lâu dài. Thế là, mang theo nỗi lo về việc thiếu nhiên liệu và tổn thất to lớn về máy bay tiêm kích, thời gian bước sang ngày 8 tháng 8. Khoảng 10 giờ sáng, hạm đội đồng minh một lần nữa nhận được báo cáo từ các trinh sát viên trên đảo Bougainville. Họ thông báo rằng có một số lượng lớn máy bay ném bom 2 động cơ đang bay về hướng Đông Nam. Lần này, việc điều phối máy bay tiêm kích trên hạm của tàu sân bay đã xảy ra sai sót. Đợt máy bay trước đó hết nhiên liệu phải quay về, trong khi đợt máy bay tiếp theo vẫn đang trên đường tới. Trên bầu trời bãi đổ bộ chỉ còn lại 3 chiếc tiêm kích Wildcat tuần tra. May mắn thay, Đô đốc Turner đã xử lý tình huống rất thỏa đáng. Ông dứt khoát ra lệnh cho các tàu vận tải ngừng bốc dỡ hàng, đồng thời điều chỉnh đội hình hạm đội để tạo thành một mạng lưới hỏa lực phòng không dày đặc. Nhờ vậy, toàn hạm đội đã tránh được tổn thất to lớn. Chỉ có một tàu khu trục bị thương. Ngoài ra, một tàu vận tải đã bị máy bay Nhật tấn công cảm tử. Cuối cùng, việc sửa chữa vô vọng nên tàu đã tự đánh chìm. Hơn nữa, hạm đội Mỹ không phải là kiểu phòng không chiêu và, ám chỉ kiểu phòng không kém hiệu quả của Nhật thời kỳ đầu chiến tranh. 10 lần phòng không, 9 lần trượt. Lưới lửa phòng không dày đặc của họ đã bắn rơi tổng cộng 18 chiếc máy bay ném bom Rico Type 1. Đô đốc Turner cũng có chuyên môn rất vững vàng. Ông biết rất rõ rằng lực lượng tàu mặt nước của Nhật Bản không thể nào án binh bất động. Và nếu tàu mặt nước Nhật mưu toan đánh úp ban đêm, thì xác suất chúng đi xuống phía nam thông qua vùng biển được gọi là Vịnh Tàu, tức eo biển New Georgia, là lớn nhất. Do đó, chiều hôm đó, Đô đốc Turner đã đặc biệt yêu cầu chuẩn đô đốc Macken phái máy bay trinh sát bay dọc theo vùng biển Vịnh Tàu này về hướng Tây Bắc để trinh sát. Một khi phát hiện tàu Nhật, phải lập tức báo cáo. Sau đó, chúng ta hãy quay lại góc nhìn từ tàu sân bay Mỹ. Tổng hợp lại thông tin trong 2 ngày qua, chiến dịch Watchtower vào thời điểm này chắc chắn đã đạt được thành công to lớn. Hạm đội đổ bộ Lưỡng Hư đã hoàn thành việc đổ bộ trong vòng 2 ngày. Đồng thời, hạm đội đã đối mặt với tổng cộng 3 đợt không kích, tổn thất tương đối nhẹ, và cũng chưa nhận được tin tức tình báo về việc lực lượng tàu mặt nước Nhật Bản phản công. Tình hình có vẻ rất khả quan. Tuy nhiên, Fletcher lại định rút lui. Những lý do khiến ông cân nhắc việc rút lui, ngoài những điều chúng ta đã phân tích như tổn thất to lớn về máy bay tiêm kích, tình trạng thiếu nhiên liệu phổ biến của các tàu trong hạm đội, còn bao gồm cả tin tức nhận được ngày hôm trước về việc lực lượng tàu ngầm Nhật đang tiếp cận. Mối đe dọa hạm đội bị tàu ngầm tấn công đang tăng lên từng bước. Hơn nữa, biên đội không kích của Nhật hôm nay đều mang theo ngư lôi, lại tiến vào từ hướng đông bắc bãi đổ bộ để bắt đầu ném bom. Tin tức này cũng khiến Fletcher cảm thấy vô cùng cảnh giác. Chúng ta hãy thử nghĩ xem, nếu máy bay cất cánh từ Rabaul để ném bom bãi đổ bộ, thì lẽ thường phải bay đến từ hướng Tây Bắc bãi đổ bộ chứ. Vậy chỉ có một tình huống khiến chúng phải bay vòng đường khác. Đó là mục tiêu hàng đầu của chúng hôm nay thực ra không phải là bãi đổ bộ, mà là tôi, hạm đội tàu sân bay. Chẳng qua là chúng tìm sai chỗ và vồ hụt mà thôi. Cho đến tận bây giờ, tàu sân bay của Feta vẫn chưa bị máy bay từ các sân bay Nhật hỏi thăm. Quả thực là may mắn quá đỗi. Nhưng còn tương lai thì sao? Vì vậy, mối đe dọa thường trực từ trên không đến từ Rabaul cũng là một nguyên nhân quan trọng khiến ông quyết định rút lui. Tuy nhiên, ý nghĩa của việc rút lui này là không hề nhỏ. Một khi rút lui, hạm đội lưỡng cư tại bãi đổ bộ sẽ hoàn toàn mất đi sự yểm trợ hỏa lực trên không. Toàn bộ quá trình bốc dỡ hàng tại bãi đổ bộ sẽ hoàn toàn phơi mình trước các đợt không kích trong tương lai của quân Nhật. Ngoài ra, theo kế hoạch, thì Fletcher lúc này cũng không nên rút. Mọi người có nhớ trước khi chiến dịch bắt đầu không? Fletcher từng nói, biên đội tàu sân bay chỉ có thể ở lại 2 ngày. Nhưng Turner lại nhấn mạnh, hạm đội lưỡng cư cần ít nhất 5 ngày để hoàn thành việc bốc dỡ. Sau một hồi giằng co, hai bên cuối cùng đã thống nhất là hạm đội tàu sân bay sẽ ở lại gần đó trong 3 ngày. Thế nhưng, vào chiều ngày 8 tháng 8, lúc này tính từ khi bắt đầu đổ bộ, mới chỉ trôi qua chưa đầy 48 tiếng. Nếu tàu sân bay rút lui ngay lúc này, thì chẳng khác nào vi phạm kế hoạch đã thương lượng trước trận đánh với Turner. Nói dễ nghe thì là rút lui sớm tùy theo tình hình chiến trường.
Còn nói khó nghe thì chính là bỏ mặc quân bạn, trở thành kẻ đào ngũ. Trong lúc Fletcher đang do dự, tôi xin nhường quyền quyết định lại cho mọi người. Nếu bạn là Fletcher, vào thời điểm này, liệu bạn có ra lệnh rút lui ngay lập tức hay không? A. Rút lui ngay lập tức. B. Tiếp tục ở lại thêm một ngày. Không biết mọi người sẽ quyết định thế nào. Nhưng nếu lúc này các bạn chọn A, thì tên tuổi của các bạn rất có thể sẽ vang danh. Vùng biển gần Guadalcanal và Tulagi vào tối ngày 8 tháng 8 đã chứng kiến những lời lẽ chỉ trích gay gắt nhắm vào Fletcher từ phía Turner, Van de Griep và những người khác. Thậm chí sau trận chiến này, ông còn bị mắng là kẻ đào ngũ hèn nhát. Theo quan điểm của tôi, vấn đề tranh luận cốt lõi giữa đôi bên không nằm ở việc hoạt động đổ bộ lưỡng cư còn cần bao nhiêu ngày để bốc dỡ hàng hóa, hay việc có thực hiện đúng hiệp nghị trước trận đánh hay không. Vấn đề thực sự nằm ở cách nhìn nhận của hai vị tướng này về chiến dịch Guadalcanal. Liệu đây rốt cuộc chỉ là một trận tác chiến đổ bộ đơn thuần hay là một cuộc đại chiến hải lục không quân quy mô lớn? Nếu trong mắt chúng ta, chiến dịch Guadalcanal chỉ là một trận đánh đổ bộ như vậy, thì việc Fletcher rút lui sớm đương nhiên đã làm tăng thêm khó khăn cho bãi đổ bộ. Nói ông ấy bán đứng đồng đội cũng không ngoa. Nhưng nếu chúng ta nhìn nhận chiến dịch Guadalcanal là một cuộc đại chiến hải lục không, thì trận chiến đổ bộ trước mắt chỉ là màn khởi động cho những trận hải chiến và không chiến ác liệt hơn chắc chắn sẽ diễn ra trong tương lai. Với tổn thất to lớn về máy bay tiêm kích và tình trạng thiếu nhiên liệu phổ biến trên toàn hạm đội lúc bấy giờ, Fletcher làm sao có thể đối phó với các đợt không kích quy mô lớn hơn nữa của quân Nhật trong tương lai, hoặc các đợt phản công từ tàu sân bay địch. Vì vậy, theo tôi, cuộc tranh luận giữa đôi bên suy cho cùng là do sự khác biệt về góc nhìn. Turner và Van de Griep đang ở tại bãi đổ bộ. Đương nhiên, họ sẽ cảm thấy cực kỳ nhạy cảm và nguy hiểm khi bầu trời thiếu đi sự yểm trợ của máy bay tiêm kích. Nhưng từ góc độ của Fletcher, sự vắng mặt trong vài ngày tới là để tiếp thêm nhiên liệu cho các chiến hạm đang cạn dầu và cũng là để chuẩn bị điều chỉnh, bù đắp cho số máy bay tiêm kích đã mất. Thực ra, ông đang chuẩn bị cho sự an toàn lâu dài hơn của bãi đổ bộ, để không chỉ chiếm được Guadalcanal mà còn phải giữ được Guadalcanal. Ngoài ra, sau khi lệnh rút lui sớm của Fletcher được ban hành, nó cũng đã được gửi trình lên tư lệnh tối cao chiến khu là Gormley và nhận được sự phê chuẩn của ông. Do đó, tôi cho rằng, xét từ tình hình chiến trường cho đến quy trình ban hành mệnh lệnh, Fletcher đều không có vấn đề gì cả. Fletcher vừa mới chuyển hướng rút lui được khoảng nửa giờ. Ông và Turner sau đó nhận được một bức điện báo. Đó là báo cáo từ Canberra gửi thông qua Trân Châu Cảng với nội dung: lúc 10 giờ 25 phút sáng, phát hiện 3 tàu tuần dương hạng nặng, 2 tàu khu trục, 2 tàu mẹ thủy phi cơ hoặc pháo hạm. Vị trí: Đông Bắc đảo Bougainville. Hướng di chuyển: Đông Nam, tốc độ 15 hải lý giờ. Khoan đã, anh nhắc lại xem, báo cáo lúc 10 giờ 25 phút sáng. Tại sao bây giờ trời đã tối đen, hơn 6 giờ rưỡi tối rồi, các anh mới gửi tới? 8 tiếng đồng hồ đó, các anh làm cái gì vậy? Vấn đề này, lát nữa tôi sẽ giải thích. Trước tiên, hãy cùng phán đoán xem hạm đội này có phải là mối đe dọa hay không. Phán đoán của Fletcher và Turner không hẹn mà gặp, đều chỉ về một hướng, không có mối đe dọa. Trước hết, theo quan điểm của Turner, vị trí tàu Nhật bị phát hiện vẫn còn rất xa. Hơn nữa, máy bay trinh sát mà ông phái đi tuần tra vùng vịnh tàu, tức eo biển New Georgia, The Slot, trước đó không báo cáo bất kỳ thông tin nào. Điều này có nghĩa là rất rõ ràng, hạm đội này không hề đi xuống phía nam. Hơn nữa, hạm đội Nhật này không đủ thực lực để thách thức bãi đổ bộ. Tại bãi đổ bộ, hạm đội đồng minh có tổng cộng 6 tàu tuần dương hạng nặng, 2 tàu tuần dương hạng nhẹ, 15 tàu khu trục, lại còn được trang bị radar. Nếu hạm đội Nhật này thực sự dám đến tấn công, thì xin mời cứ việc. Đây chẳng phải là tự nộp mạng sao? Vì thế, Fletcher tiếp tục cho hạm đội di chuyển ra xa Guadalcanal, còn Turner thì không hề có bất kỳ sự cảnh giác nào, cũng chẳng điều chỉnh bố trí đội hình. Bây giờ, chúng ta hãy giải thích tại sao tin tức này lại mất tới 8 tiếng mới đến nơi. Nguyên nhân chủ yếu nhất chính là điều chúng ta đã giới thiệu trong tập đầu tiên, chiến dịch Watchtower, tháp canh, được tổ chức bởi 2 chiến khu của quân đội Mỹ. Phía Tây kinh độ 159 độ Đông do lục quân Mỹ chủ trì, với MacArthur giữ chức tư lệnh tối cao chiến khu Tây Nam Thái Bình Dương. Còn phía Đông do Hải quân Mỹ chủ trì, với Gormley, người vừa mới được bổ nhiệm nhưng lại chẳng mặn mà gì với công việc.
giữ chức tư lệnh tối cao chiến khu Nam Thái Bình Dương. Trong giai đoạn đầu của chiến dịch, kế hoạch đánh chiếm Guadalcanal và Tulagi sẽ do Hải quân Mỹ chủ trì. Đồng thời, chiến khu Tây Nam Thái Bình Dương sẽ cung cấp hỗ trợ đường không, bao gồm cả hỗ trợ trinh sát. Nếu phát hiện tàu Nhật, họ sẽ thông báo cho hạm đội đồng minh ở hướng Đông Nam. Thế chẳng phải đã phát hiện tàu Nhật rồi sao? Vấn đề nằm ở đâu? Vấn đề là quân Mỹ chỉ mải lo cân bằng quyền lực giữa lục quân và hải quân, mải lo phân chia chiến khu và vạch bản đồ, mà lại quên mất việc thiết lập các kênh liên lạc trực tiếp ở các cấp giữa hai chiến khu này. Thế là khi chiếc máy bay trinh sát của Không quân Hoàng gia Úc RAAF báo cáo tình hình trinh sát về căn cứ lúc 10 giờ 25 phút, thì thông tin tình báo này đã bắt đầu một hành trình vạn dặm. 10 giờ 25 phút, máy bay phát tín hiệu về căn cứ. Kết quả, chẳng ai trả lời. Phi công hết cách, chỉ còn lựa chọn hạ cánh rồi báo cáo trực tiếp. Đợi đến khi máy bay hạ cánh thì đã là khoảng 12 giờ 40 phút. Sau đó, căn cứ báo cáo tin tình báo này cho Port Moresby. Tiếp theo, lại mất gần 2 tiếng đồng hồ nữa, báo động mới được gửi đến Townsville ở miền Bắc nước Úc. Kết quả là, chẳng hiểu vì lý do gì, tại Townsville, báo cáo lại bị ngâm thêm 3 tiếng rưỡi đồng hồ mà chưa được phát đi. Tiếp theo, 18 giờ 20 phút, báo cáo chiến sự cuối cùng cũng đến được Brisbane. 18 giờ 25 phút đến Canberra. Tại đây, trạm vô tuyến điện của Hải quân đặt tại Canberra đã chỉnh lý lại thông tin và gửi đến Trân Châu Cảng ở Hawaii. Chặng cuối cùng được phát đi từ Trân Châu Cảng. Cuối cùng, đến tận 18 giờ 45 phút, tin tức mới đến được trước mặt Turner. Cái này gọi là hỏa tốc 800 dặm phiên bản Hải quân Mỹ đây. Chỉ vị trí địch ngay trước mắt, nhưng tin tức lại phải đi một vòng trái đất 10 vạn 8.000 dặm. Bức báo cáo chiến sự thứ hai thì sao? Còn ly kỳ hơn nữa. 11 giờ 10 phút, một chiếc máy bay trinh sát khác của Không quân Hoàng gia Úc phát hiện hạm đội Mikawa. Đây chính là chiếc máy bay mà tôi đã nhắc đến lần trước, chiếc mà Mikawa đã nhìn thấy trực tiếp từ tàu Chokai. Sau khi phát hiện tàu địch, phi công của chiếc máy bay này phản ứng đầu tiên lại là không được phá vỡ sự im lặng vô tuyến. Thế là anh ta cứ thong thả hoàn thành toàn bộ nhiệm vụ tuần tra theo kế hoạch trinh sát, đến tận 15 giờ chiều hạ cánh mới báo cáo tin tức này lên. Sau đó, tin tình báo này lại đi theo quy trình y hệt như trước, đến 9 giờ 30 phút tối mới được gửi đến trước mặt Turner. Không biết mọi người có thấy lạ không? Truyền tin chiến sự chứ có phải là truyền tin tình báo gián điệp đâu mà phải liên lạc điểm điểm. Chẳng lẽ trong bất kỳ mất xích nào trong chuỗi truyền tin đó lại không có ai phản ứng kịp thời để gửi tin trực tiếp cho Turner sao? Nguyên nhân thực ra khiến người ta vô cùng cạn lời. Chiến dịch Watchtower, Tháp Canh là một kế hoạch tác chiến tuyệt mật của đồng minh. Tuyệt mật đến mức chính rất nhiều người trong nội bộ đồng minh cũng không hề hay biết. Các sĩ quan và binh lính ở căn cứ này không biết phe mình đang tấn công Guadalcanal và Tulagi. Họ thậm chí còn không biết ở quần đảo Salomon có hạm đội tàu sân bay, có hạm đội đổ bộ. Thì vậy thì nói gì đến việc gửi tin tức đến đó? Báo cáo lên cấp trên, đi theo quy trình, đó chính là cách làm duy nhất lúc bấy giờ. Trong đầu những phi công tiền tuyến này, đó là lựa chọn duy nhất. Bản báo cáo chiến sự thứ hai đến tay Turner vào lúc 9 giờ 30 phút tối. Cũng giống như bản trước, nó không nhận được sự chú trọng đúng mức. Lý do phán đoán cũng y hệt như cũ. Nếu chúng đi xuống phía nam, máy bay trinh sát ở vịnh tàu The Slug đã báo cáo rồi. Bây giờ không thấy báo cáo gì, tức là chưa đi xuống phía nam. Đồng thời, quy mô hạm đội được báo cáo trong bản tin này lại càng không đủ đô. Nào, hoan nghênh đến nộp mạng. Nhưng rồi thời gian lại trôi qua thêm 20 phút nữa. 21 giờ 50 phút, Turner nhận được một tin tức. Máy bay trinh sát mà McCain dự định phái đi tuần tra vịnh tàu vào buổi chiều, do lý do thời tiết, đã không hoàn thành nhiệm vụ trinh sát theo kế hoạch và đã quay về sớm. Toang rồi, hóa ra những phán đoán trước đó của chúng ta, cái gì mà không báo cáo tức là chưa đi xuống phía nam, hóa ra là tự mình lừa mình à? Chúng ta căn bản chưa hề tiến hành trinh sát vịnh tàu. Vậy thì hạm đội Nhật bị phát hiện lúc 10 giờ 25 phút sáng đó, liệu chúng có tiếp tục đi xuống phía nam không? Từ lúc bị phát hiện đến bây giờ, đã là hơn 10 tiếng đồng hồ rồi. Hiện tại chúng đang ở đâu? Turner không biết. Cả hạm đội đồng minh hiện giờ không ai biết.
Và điều còn ly kỳ hơn nữa không phải là việc báo cáo chậm trễ. Chậm thì đã chậm rồi. Nhưng mọi người thử nghĩ xem, nếu nhìn thấy một hạm đội với quy mô như trong báo cáo đang đi xuống phía Nam, các bạn có cảm thấy nó là mối đe dọa lớn không? Vấn đề là, cả hai bản báo cáo này, chủng loại tàu thì báo sai, số lượng tàu cũng báo sai nót. Thực tế, hạm đội Nhật Bản gồm 5 tàu tuần dương hạng nặng, 2 tàu tuần dương hạng nhẹ và 1 tàu khu trực. Vậy thì 2 tàu mẹ thủy phi cơ trong báo cáo ở đâu ra vậy? Chuyện này thật khiến người ta dở khóc dở cười. Nghe nói phi công trinh sát nhìn thấy 2 con tàu đang thu hồi hoặc phóng thủy phi cơ. Rồi nhìn kích thước tàu, thế là báo cáo luôn đó là tàu mẹ thủy phi cơ. Trời đất ơi, tàu tuần dương hạng nặng có thể phóng thủy phi cơ, chuyện này là bí mật quốc gia hay sao? Tàu tuần dương hạng nặng của đồng minh các anh chẳng phải cũng làm được như thế sao? Sao tự nhiên lại biến thành tàu mẹ thủy phi cơ thế này? Cho nên, thứ đang giúp cho Turner đưa ra quyết sách và phán đoán lúc này chính là 2 bản báo cáo chiến sự vừa chậm trễ đến mức thái quá, vừa sai lệch đến mức ly kỳ. Mạng lưới trinh sát đa hướng của quân Mỹ thoạt nhìn thì có vẻ chặt chẽ, nước chảy không lọt, nhưng do đủ thứ vấn đề từ việc truyền tin, nhận dạng chủng loại tàu cho đến xác định số lượng tàu đã vô tình giúp cho Mikawa Gunichi thực hiện thành công kế sách man thiên quá hải, dối trời qua biển. Lúc này là chưa đến 10 giờ tối, thực ra vẫn còn thời gian để thực hiện một số điều chỉnh trong việc bố trí phòng thủ. Nhưng Turner đã không làm vậy. Các bạn có thể nói rằng ông ấy bị những bản báo cáo chiến sự đó làm cho lạc hướng. Nhưng thực tế là ông đã bỏ lỡ cơ hội cuối cùng trong ngày có thể thay đổi cục diện chiến trận. Và đây chính là quân cờ domino cuối cùng dẫn đến thảm bại của phe đồng minh. Hạm đội đồng minh tại bãi đổ bộ không hề thực hiện bất kỳ sự điều chỉnh nào về mặt bố trí, cũng như không hề chuẩn bị sẵn sàng cho trận đánh đêm. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng xem xét cách bố trí của quân đồng minh. 6 tàu tuần dương hạng nặng, 2 tàu tuần dương hạng nhẹ và 15 tàu khu trục được chia thành 4 hướng. Trong đó, 3 hướng đóng vai trò là lực lượng cảnh vệ bãi đổ bộ, được bố trí phân tán tại 3 cửa ngõ nằm giữa đảo Guadalcanal, Tulagi và Savo. Hạm đội cảnh vệ phía Nam, 3 tàu tuần dương hạng nặng, 2 tàu khu trục, chỉ huy là chuẩn đô đốc Crutchley của Hải quân Hoàng gia Anh chỉ huy. Đây là một cựu binh từng tham gia trận hải chiến Jutland thời Thế chiến I. Hạm đội phía Bắc, 3 tàu tuần dương hạng nặng, 2 tàu khu trục, chỉ huy là đại tá Rep Cole, thuyền trưởng tàu tuần dương Vincent. Hạm đội phía Đông, 2 tàu tuần dương hạng nhẹ, 2 tàu khu trục, chỉ huy là chuẩn đô đốc Scott. 3 hạm đội này tuần tra theo các tuyến đường cố định, khoảng cách giữa hạm đội phía Bắc và hạm đội phía Nam vào khoảng 20 km. Tôi đoán, thậm chí có thể đoán chắc rằng mọi người chắc chắn sẽ chỉ trích cách bố trí này của Turner là chia quân. Dường như trong lịch sử, mỗi trận đánh đều có một câu chuyện về việc chia quân. Điều mà Tâm Ngữ muốn chia sẻ với mọi người là, nếu ngay cả chúng ta cũng biết việc chia quân là không tốt, thì chẳng lẽ Turner hay Crutchley, một cựu binh từng tham gia trận hải chiến Jutland thời Thế chiến I, lại không biết sao? Đối với bất kỳ việc chia quân nào, chúng ta cũng cần nhìn vào lý do của việc chia quân đó, chứ đừng chỉ đơn thuần chỉ trích bản thân việc chia quân. Cách bố trí này của quân đồng minh, đây là một kiểu bố trí điển hình nhằm phòng ngừa các cuộc tấn công bất ngờ từ tàu ngầm hoặc các hạm đội quy mô nhỏ. Bởi vì trước đó, phe đồng minh đã nhận được tình báo rằng tàu ngầm Nhật đang tiếp cận bãi đổ bộ. Đồng thời, cũng không có bất kỳ thông tin nào chỉ ra rằng có một hạm đội quy mô lớn đang đến gần. Vì vậy, Turner đã thực hiện việc bố trí chia quân này. Do đó, quan điểm của tôi khác với đại đa số các video hoặc bài viết mà các bạn có thể đã xem. Tôi cho rằng bản thân việc bố trí chia quân này không có vấn đề gì. Vấn đề vẫn là nằm ở khâu tình báo. Nếu Turner biết rõ ràng rằng Nhật Bản đang điều động 5 tàu tuần dương hạng nặng, 2 tàu tuần dương hạng nhẹ và 1 tàu khu trục đến tấn công bất ngờ, mà ông ta vẫn bố trí như thế này, thì tôi mới cho rằng đó là vấn đề về bố trí lực lượng. Cho nên, tôi cũng hy vọng mọi người khi xem chiến sử, đừng cứ thấy chia quân là vội vàng chỉ trích. Điều quan trọng hơn là phải phán đoán xem tại sao người chỉ huy lại chia quân, và lúc đó có nên chia quân hay không. Nếu nói về sai lầm của Turner, thì có lẽ còn một điểm nữa. Đó là vào tối hôm đó, ông đã triệu tập Crutchley, người chịu trách nhiệm chỉ huy cả hạm đội phía Nam và phía Bắc,
đến chỗ mình để họp. Tham dự cuộc họp còn có Sư đoàn trưởng Sư đoàn Thủy quân lục chiến số 1, Van der Grief. Thế là Crutchley đã đi trên soái hạm của mình, tàu tuần dương hạng nặng Australia, đến gặp Turner. Mà chiếc Australia này lại chính là chiến hạm có sức chiến đấu mạnh nhất, được huấn luyện kỹ càng nhất trong toàn bộ hạm đội cảnh vệ khu vực phía Nam. Cuộc họp này thảo luận về vấn đề phải làm gì sau khi Fletcher rút lui. Sau chiến tranh, cuộc họp này bị chỉ trích là hoàn toàn không cần thiết, bởi vì nó trực tiếp dẫn đến việc chỉ huy tối cao tiền phương và chiến hạm mạnh nhất vắng mặt trong trận chiến sắp diễn ra. Thực tế đã chứng minh chỉ cần cử một tham mưu của Crutchley đi dự họp là đủ rồi. Thế là, quyền chỉ huy hạm đội phía Nam khi chỉ huy tối cao vắng mặt được chuyển giao cho Bowder, thuyền trưởng tàu Chicago. Được rồi, bây giờ mọi yếu tố đã hội đủ, chỉ còn chờ Mikawa Gunichi đến gõ cửa thôi. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng quay ngược thời gian, bổ sung thêm chi tiết về quá trình trận đánh mà chúng ta đã phân tích trong video kỳ trước. Chiếc tàu khu trục mà Mikawa đã vòng qua ngay từ đầu chính là học sinh giỏi radar của phe đồng minh, tàu Blue. Học sinh giỏi này và hạm đội của Mikawa có khoảng cách gần nhất chỉ là 2 km. Vậy mà nó cứ thế không phát hiện ra gì, rồi quay đầu bỏ đi. Các nhà phân tích sau chiến tranh cho rằng binh lính Mỹ lúc bấy giờ rõ ràng vẫn chưa thao tác thành thạo radar. Tuy nhiên, Turner chọn con tàu này chính vì radar của nó đáng tin cậy. Vì vậy, cũng có khả năng là địa hình phức tạp của khu vực đã gây nhiễu sóng radar phản hồi của tàu khu trục. Đồng thời, các sĩ quan và binh lính trên tàu đã quá phụ thuộc vào radar, dẫn đến việc không phát hiện ra tàu Nhật. Tiếp theo, chiếc tàu khu trục chạm mặt Mikawa là tàu Jarvis. Chiếc tàu đã trúng một quả ngư lôi vào ban ngày. Vẫn kịch bản cũ, chiếc tàu khu trục này không phát hiện ra Mikawa và cũng không có bất kỳ hành động nào. Nguyên nhân sâu xa chỉ có thể giải thích là do binh lính đã quá mệt mỏi. Sau khi vòng qua Jarvis, tiếp theo Mikawa đối mặt trực diện với hạm đội cảnh vệ phía Nam. Đáng lẽ ra, ở khoảng cách này, tàu Nhật không thể hoàn toàn ẩn mình không dấu vết. Thủy phi cơ mà Mikawa phóng đi trước đó đã phát ra tiếng động cơ ầm ĩ khá rõ. Một số thủy thủ của hạm đội phía Nam đã nghe thấy tiếng động này. Nhưng họ, một là không hiểu rõ chiến thuật dùng thủy phi cơ thả pháo sáng của quân Nhật, hai là do hoàn toàn không có cảnh báo trước về việc tàu Nhật đang đến gần. Vì vậy, một số người trong số họ thậm chí còn tưởng rằng đó là tiếng động cơ của máy bay phe mình. 1 giờ 43 phút, tàu khu trục đi đầu hạm đội cuối cùng cũng phát hiện ra tàu Nhật. Nhưng đã quá muộn, những quả pháo sáng đang từ từ rơi xuống khiến họ luống cuống tay chân. Và chiếc tàu lớn đi đầu hàng quân, tàu tuần dương hạng nặng Canberra, đã trở thành mục tiêu rõ ràng nhất trên vùng biển tối đen. Nó nhanh chóng bị các tàu Nhật tập trung hỏa lực chăm sóc, trúng 27 phát đạn và hoàn toàn không còn khả năng đánh trả. Tương đối mà nói, chiếc Chicago đi ngay sau nó không bị tập trung hỏa lực ngay từ đầu, chỉ trúng một quả ngư lôi và một quả pháo, rồi nhanh chóng rút lui về phía Tây. Thuyền trưởng tàu Chicago Bode, với tư cách là chỉ huy hạm đội tạm quyền, đã bị trận đánh bất ngờ làm cho choáng váng. Trong lúc cấp bách, ông ta lại không truyền tin tức về việc phát hiện tàu Nhật và việc giao tranh đã nổ ra cho hạm đội phía Bắc. Nghĩa là sau khi trận đánh bắt đầu, hạm đội phía Bắc lúc này vẫn chưa biết rằng chiến sự đã nổ ra ở phía Nam. Về lý thuyết, ở khoảng cách này, họ có thể nghe thấy tiếng pháo hạm nổ. Vậy thì hạm đội phía Bắc lẽ ra cũng phải nhận ra tình hình bất ổn rồi chứ. Nhưng thà nồi, thời tiết trước đó đã giúp tàu sân bay Mỹ ẩn mình, lần này lại đứng về phía người Nhật. Hôm đó, khu vực gần đảo Savo đang có mưa rông sấm sét. Lúc đó, sấm chớp đùng đùng, tiếng nổ ầm ầm vang lên không ngớt. Mọi người cứ tưởng đó là âm thanh nền của môi trường tự nhiên vùng Nam Thái Bình Dương. Nhưng thực tế lại là tiếng quân bạn đang bị ăn hành tơi tả. Hạm đội cảnh vệ phía Bắc nhận ra tình hình bất ổn vào lúc nào? Chính là khoảnh khắc họ bị đèn pha của tàu chiến Nhật Bản chiếu sáng. Vậy mà chiếc Vincent vẫn còn đang ngơ ngơ ngác ngác. Thuyền trưởng còn chửi đồng lên qua hệ thống liên lạc. Đừng có chiếu đèn vào chúng tôi, tắt ngay mấy cái đèn đó đi, chúng tôi là quân Minh. Tàu Nhật lại một lần nữa phát hiện trước và bắn trúng trước tàu Mỹ. Tàu tuần dương hạng nặng Vincent và Astoria ngay lập tức chìm trong biển lửa.
Trong số đó, thể hiện tốt nhất phải kể đến chiếc Quincy. Sau khi thực hiện được 2 loạt bắn, nó bị tàu Nhật bắn trúng. Quả pháo rơi vào máy phóng thủy phi cơ ở phần giữa tàu, gây ra đám cháy lớn tại kho nhiên liệu thủy phi cơ. Trong biển lửa, Quincy vẫn kịp tung ra loạt đạn cuối cùng, bắn trúng xoáy hạm Chokai. Nhưng bản thân nó, dưới sự chăm sóc liên tục của hỏa lực Nhật Bản, đã đi đến hồi kết của cuộc đời mình. Lúc này, hành động của Mikawa trước trận đánh mới thấy rõ sự chuyên nghiệp. Yêu cầu tất cả các tàu trong hạm đội dọn sạch mọi vật dụng dễ cháy nổ trên bong, bao gồm cả nhiên liệu hàng không dư thừa, ném hết xuống biển. Đến đây, chúng ta đã khớp với phần cuối của video kỳ trước. Quân đồng minh bị đánh chìm 4 tàu tuần dương hạng nặng, 1 tàu tuần dương hạng nặng và nhiều tàu khu trục khác bị thương. Bây giờ, chúng ta hãy chuyển góc nhìn trở lại Mikawa Gunichi trên tàu Chokai. Lúc này, ông có 3 sự lựa chọn. Ở lại, điều động hạm đội đi theo lộ trình cũ một lần nữa, tiến vào bãi đổ bộ, tấn công các tàu vận tải, mở rộng chiến quả. Biết đủ thì dừng, hỏa tốc rút lui. Lựa chọn thứ 3, có lẽ ít người biết, do thuyền trưởng tàu Chokai Hayakawa đề xuất. Để lại chiếc Chokai có sức chiến đấu mạnh nhất để mở rộng chiến quả. Các tàu còn lại rút về phía Bắc. Đứng trước ngã rẽ lịch sử, các bạn sẽ chọn gì? Chúng ta đều biết, cuối cùng Mikawa đã chọn rút lui. Nguyên nhân rất nhiều và phức tạp. Trước hết là vị trí hạm đội lúc đó đang khá phân tán, cần phải chỉnh đốn lại đội hình rồi mới đi qua đảo Savo xuống phía nam. Do những con tàu cũ kỹ như Tenryu, Yubari, khả năng cơ động hạn chế, lại chưa từng huấn luyện chung với đội chủ lực, nên tốc độ chỉnh đốn đội hình sẽ rất chậm. Theo ước tính của họ lúc đó, thời gian để chỉnh đốn đội hình cộng với thời gian quay lại bãi đổ bộ cần khoảng 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng, tức là phải đến 4 giờ hoặc 4 giờ 30 phút mới có thể quay lại bãi đổ bộ. Khoảnh khắc đó cũng đã rất gần thời điểm trời sáng tại địa phương. Ông rất khó có thể thoát khỏi phạm vi tấn công của tàu sân bay Mỹ sau khi hoàn thành được tấn công tiếp theo vào các tàu vận tải. Đương nhiên, điều quan trọng nhất là ông không hề biết rằng lúc này các tàu sân bay Mỹ đã rời xa vùng biển này. Ngoài ra, việc phong hải đồ thất của tàu Chokai bị phá hủy cũng là một yếu tố thúc đẩy không nhỏ. Các sĩ quan Nhật Bản không quen thuộc với môi trường biển tại đây. Việc tiếp tục tác chiến ban đêm trong điều kiện không có hải đồ khó khăn đến mức nào có thể dễ dàng hình dung. Hơn nữa, ngư lôi và các loại vũ khí khác trong hạm đội cần được nạp lại và điều chỉnh. Mấy con tàu cũ trong hạm đội đánh được đến mức này đã là một kỳ tích rồi. Tàu Tenryu có lẽ là trường hợp quá đáng nhất. Cứ mỗi lần thực hiện một loạt bắn tê xạ là tàu lại bị mất điện một lúc. Thậm chí chấn động khi khai hỏa còn làm hỏng cả thiết bị định vị của chính nó. Tổng hợp lại các yếu tố này, bao gồm cả điều đã được giới thiệu trong video kỳ trước. Các tham mưu của quân Nhật lúc đó có đề cập rằng việc rút lui về phía Bắc có thể khiến hạm đội đóng vai trò mồi nhử, dụ tàu sân bay Mỹ tiến lên phía Bắc, tạo thời cơ chiến đấu cho lực lượng không quân. Cuối cùng, Mikawa đã chọn rút lui. Hơn nữa, vào thời điểm đó, ngay cả một tham mưu cực kỳ cuồng nhiệt và hiếu chiến như Kami Toshio cũng đứng về phía Mikawa. Nếu nói đến các yếu tố ảnh hưởng, có lẽ còn phải kể đến một yếu tố phi chiến đấu. Khi Mikawa nhậm chức tư lệnh hạm đội 8, cũng như khi ông xin xuất chiến, Bộ trưởng Bộ Quân lệnh Hải quân Nagano đã từng nhiều lần nhấn mạnh với ông rằng quốc lực Nhật Bản yếu kém, tổn thất tàu chiến là điều không thể gánh chịu được. Do đó, yêu cầu ông khi đưa ra quyết định phải thận trọng và thận trọng hơn nữa. Điều này thực sự có ảnh hưởng rất lớn. Dù sao đi nữa, đây cũng là ý tứ của cấp trên trực tiếp. Tiếp theo, chúng ta hãy xem lựa chọn số 3. Tôi không biết liệu có người bạn nào chọn phương án này không. Hoặc chúng ta sửa đổi lựa chọn số 3 một chút, giữ lại vài chiếc tàu tuần dương hạng nặng có sức chiến đấu mạnh hơn, được huấn luyện tốt hơn, ở lại. Còn mấy chiếc tàu ô hợp kia thì rút lui trước. Những con tàu cờ lại sẽ đánh thêm một đợt nữa. Tốc độ chỉnh đốn đội hình của họ nhanh hơn, hiệu suất tác chiến cao hơn, có thể quay lại bãi đổ bể để hoàn thành cuộc tấn công trong thời gian ngắn hơn. Cảm giác đây là một phương án dung hòa không tồi. Nhưng chúng ta không thể bỏ qua lực lượng còn sót lại của quân đồng minh. Ngay cả khi không tính đến các tàu khu trục đã bị thương trong giao tranh, thì quân đồng minh vẫn còn bố trí 7 tàu khu trục gần bãi đổ bể,
cộng thêm tàu tuần dương hạng nặng Australia trước đó không tham chuyến vì bận đi họp, và hạm đội cảnh vệ phía đông với 2 tàu tuần dương hạng nhẹ và 2 tàu khu trục. Các bạn vòng qua đảo Savern quay lại, dù có nhanh đến đâu thì cũng đủ thời gian cho họ tập kết lực lượng. Lần này thì hạm đội đồng minh có chưa tỉnh ngủ cũng đã bị đánh cho tỉnh người rồi. Vậy các bạn có tự tin rằng chỉ với vài chiến hạm còn lại có thể thực hiện thêm một đợt tấn công thiệt hại không, đổi lấy mấy nữa không? Khi chúng ta cân nhắc vấn đề Mikawa nên đi hay ở, rất nhiều người thường bỏ qua thực lực của các chiến hạm đồng minh còn sót lại. Nhưng thực tế, chúng không hề dễ coi thường. Do đó, suy nghĩ của tôi là việc để Mikawa ở lại trong khi không biết động thái của tàu sân bay Mỹ là điều không thể. Việc để lại một phần binh lực dựa trên lực lượng hiện có của đồng minh cũng không phải là một phương án hay. Rút lui có lẽ là sự lựa chọn sáng suốt duy nhất đặt ra trước mắt ông lúc bấy giờ. Cuối cùng, chúng ta hãy tổng kết lại tại sao quân đồng minh lại thua trong trận hải chiến này. Thực ra, từ khâu trinh sát đến chỉ huy rồi đến các chi tiết chiến đấu, chúng ta sẽ thấy quân đồng minh dường như mắc lỗi ở mọi khâu. Nhưng vấn đề cốt lõi vẫn là vấn đề truyền tin tình báo. Các báo cáo chính sự chậm trễ và không đủ chính xác đã khiến người chỉ huy đưa ra những bố trí sai lầm, đồng thời cũng khiến các đơn vị tiền tuyến hoàn toàn không có sự chuẩn bị và cảnh giác. Trong tình huống đó, họ đã phải chịu một trận thảm bại. Nhưng thực ra, trận thảm bại này cũng giúp nhiều người nhìn thấy tiềm năng của hạm đội đồng minh. Nếu các thủy thủ có thể vận hành và sử dụng radar thành thạo hơn, thì cục diện chiến tranh rất có thể đã khác đi nhiều. Ngoài ra, chiếc Quincy bị quân Nhật tập trung hỏa lực, vậy mà giữa biển lửa vẫn có thể chỉ bằng 3 loạt bắn tề xạ đã bắn trúng chính xác phòng hải đồ của tàu Chokai. Điều này cũng chứng minh đầy đủ rằng nếu tình báo đắc lực, hạm đội chuẩn bị sẵn sàng, chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng rằng quân đồng minh có thể lập nên chiến công trong tương lai, rửa sạch nỗi nhục trước đó. Cuối cùng, xin chia sẻ với mọi người một tình tiết lịch sử nhỏ mà tôi mới đọc được gần đây. Đối với Mikawa Gonichi, việc ông luôn không nắm rõ vị trí của tàu sân bay Mỹ đã ảnh hưởng đến toàn bộ quá trình ra quyết định của ông. Thế nhưng, sau trận đại chiến vào ngày 12 tháng 8, một chiếc tàu ngầm đi quang đảo Guadalcanal đã nhận được tin nhắn từ một trạm gác của quân Nhật bố trí ở phía tây nam đảo. Trạm gác này lại báo cho tàu ngầm biết rằng, vào sáng sớm ngày 7 tháng 8, họ đã phát hiện bóng dáng một thiết giáp hạm và khoảng 2 tàu sân bay Mỹ ở phía xa về hướng tây nam. Và sau buổi trưa ngày 7 tháng 8, các tàu này đã chuyển hướng về phía nam, rời xa Guadalcanal. Và đây chính xác là quỹ đạo di chuyển của tàu sân bay Mỹ trong ngày hôm đó. Nếu ngày 7 tháng 8 quân Nhật có thể biết được động thái của tàu sân bay Mỹ, thì quá trình từ các đợt không kích đến cuộc đột kích của Mikawa vào ngày hôm sau có lẽ đều sẽ bị viết lại. Nhưng tại sao anh ta không báo cáo sớm hơn? Rất tiếc, thiết bị điện tín của trạm gác này tối đa chỉ hỗ trợ anh ta gửi tin nhắn đến đảo Tulagi, chứ không thể gửi tin đến Rabaul. Mà phòng điện tín trên đảo Tulagi thì gần như đã bị phá hủy ngay khi chiến sự vừa bắt đầu. Nghĩ đến chuyện này, tôi lại thấy lạnh sống lưng. Nhưng lịch sử có lẽ không có sự trùng hợp, chỉ có tính tất yếu. Tại sao trạm gác của người ta, chỉ các trinh sát viên Coast Watchers của đồng minh lại có thể liên lạc với hạm đội của mình, cung cấp biết bao tình báo quý báu, còn trạm gác của các anh thì lại không thể? Thực ra, tất cả những thông tin và phân tích ở trên cũng chỉ là hành động của một hạm đội riêng lẻ, hạm đội 8 thuộc hạm đội Liên hợp Nhật Bản. Muốn có được những hành động lớn hơn tại quần đảo Solomon này thì không thể thiếu sự tham gia của Yamamoto Isoroku hoặc lục quân Nhật Bản. Yamamoto sẽ lập kế hoạch đoạt lại Guadalcanal như thế nào? Lục quân Nhật Bản sẽ lại báo hại đồng đội? Sẽ hành động như thế nào? Chúng ta hãy cùng mong chờ video tiếp theo về chiến dịch Guadalcanal. Đây là kênh Beam & Mer Military. Hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ sau.